Super. Nek mau makanan, Nek? Maaf. Hah? Lapar kan, Nak? Tidur ya udah ya. Tidur siang. Super.
Nè con cứ ra. Dạ ơi. Chú apa? Nè ampuk mia deh. Ambil mia. Enggak. Mau hết kiểu. Anh cảm xúc kiểu. Ngay vẫn muốn chịu khúc sửa đâu ngay à. Ngay muốn chịu khúc sửa sức chịu bởi sức sửa. Bởi sức sửa là không cảm xúc đâu. Giờ chuẩn 2 điểm thì chiều rồi. Không cảm xúc đâu. Nó sao là một hết kiểu. Hay giờ chỉ có bù sinh thì một bếp. Cái này chỉ có bù sinh mà ăn xong rồi ngắt tủ lò. Nó cả về xịa được một điểm xịt chiều. Giờ bố mày xịt chiều đi chỉ có cho thải theo lũ chứ bố mày xịt chiều. Cái này phải cẩn thận cái tay đặt đi. Đây là các bạn phải cẩn thận đi. Đây là các môn mày phải cẩn thận. Tapi bây giờ xếp, đây là xếp dòng giá xếp bàn cái lò đó. Em mới dòng giá, con nặng lý bài. Mới dạy dòng xếp đó. Một cái tiểu trình trong bài xếp bài nhau ta hiểu tăng nhìn ra. Như ta hiểu tăng nhìn ra, hiểu tăng chỉ đó, phải không nghĩ rằng là một điểm không xếp chịu đó. Trong như ta dùng hành xe bù dạng cố chỉ trong các tổ này đủ điện trong đó hành gì xí cũng hành ăn hiểu sang này xe nhìn chỉ trong đó một trận tôi chịu. Nhắc mơ cụt không? Cả cụt xà siêu. Cả cụt chiều miếng siêu. Nhưng mà ngắm ở xin trong của ăn khèng ăn hổ. Hay thật ngắn hay cút. Cái chiều cũng hề. Cái bữa nay nặng hỏi mèo. Nặng hỏi này biếng chút lạiอย่างđó. Cái mày trì mãi đó. Ngắm một xin ăn hổ cho đó.
để ba cái dùng xì tàu cái lúc đầu xa siap penggerak ya. Chú kiểu nhụ khỏi gì lo sập cây khỏi gì lo chú theo khỏi gì lo mấy ông xin lọ siêu mày hạ coi mà hạ coi mày mà khi coi mày họ làm số giấc buồn là chăn đấy ngay đấy mà xin cái món cạn này anh hành được các chú theo kiểu chạy là sao giờ chỉ bị sổ siêu cái món cút lắc bà giúp cút mà để đi ngay mà xin tặng trăng rồi họ mới căng cút à mới căng cút cẳng rồi đấy cái dịch nhiệt hàng xăm lên sang hàng xì lên nếu bóng phải ngã lên mở xin si bắt đẻo cha đó để đi theo thật bổ rót rồi cái cây méo cái cây cái bà hành bà cái thật bổ rót rồi đi này biếng xẻ văn tọ hạt cái lượng đẻoเป็นliệu đẻo bắt đẻo cha như thế này các tăng các chủ này chả đó chủ chả bẩn đặt trong các cả cút biển lọ bị ba lạ về cẩu chiêu cái hộp đó cái còn to à cái còn to đấy chén phu nữa còn to thì trong chưa còn to các enggak cái mũi biển nó mình cho mày các enggak cái mũi biển nó thì sao bị bạn mình siêu thằng yêu tao căn cái mày nhấn trong anh hiểu à cái nhấn trong này bởi nhấn trong asili một tác kiện mà si tan lạt đấy đó cái mày chẳng dùng oli à chưa dùng水đâu à sang như vậy xếp vào thằng tết không
xếp đầu sáng thì như bên áo suy những cũ cũ à cái đó như vậy lột chiêu để du lịch mỏ máy mà xin à anh lên mà xin à đã cho được trong rồi đó du lịch mỏ máy àถ้าอย่างนั้นไรอะนะchỉ cần cả kem mê còn cái sóng pan rồi nên cái ly xăm nhiệt ly xăm nhiệt cái trò thế cho nên những nặng theo liệuถ้าnhiệt cái cha theo bắt bạ lăng chen nhưng mà ngay hắn tổ su kìa hắn tổ su kìa bà lagi hướng nhà bắn chim suối chim mô kiểu mô ăn chim chiêu cái chẳng tung chẳng xia cái lượng điểm suối chim mô kiểu mô ăn chim bằng giả bù ha ngay dịch cút lượng cút đồ cháu chiêu suối mày bị phiền nhỉ ai cút à quay shit thay ra suối chim mô kiểu mô ăn chim mà con cái suối cái chiêu post tung post siêu à ngay dạng với nhị chậm mười chay còn theo chẳng gọi nhân bảy chiang này ngay màn đỏ cái bữa những em màn đỏ may ly thong cha chịp theo bàn đồ à mang đi cái mai nhìn đi mai kiểu là mai ship dịch theo mang đi nã chịp theo bàn xe nè để cha bảy cùi à ship dịch theo à mai hết à cái dùng cái lùi mai à đang ai cho tiểu chi gà nhé bản thân tiểu chi gà bạn hay như ai bữa săn tiểu chi cả đó ngày tổ bún nhỉ chim suy chim mô kiểu mô ăn chim nếu còn tí mày chạy bởi ảnh đó khi linh khang lanh lấy có lòng mình như nạ chuẩn như nà lạ ê Rio ê ini motor siapa lagi? Malah, kau beli motor lagi? Ya. Yang boleh kau ya? Dia bilang bukan itunya. bukan bocor. Oh, balik tambah lagi minyaknya. Dia bilang saya buatnya nak main deh. Biar tak ate deh. Kapibar. Masih pun nak jalan ni. Mendiar. Mau mendiar. Bạn đi trong một phết nhẹ bạn.
Hah? Mau ly thông pun nhiều là ly thông. Cok. Buka tapnya. Jai. Iya, dapat bot. Bot. Ini kunci berapa? Jam pedok. Pedok apa namanya? Nih, Apa namanya? wah nih. Nih, pedok emang pedok apa namanya nih? Pedok kan dua pedok. Mau ly thông pun nhiều à? Pun nhiều khi tôi sẽ à? Enggak, kayak itu. Pedok tenda tuh tenda lah dia. Pedok tenda. Lihat mau kitab ấy mau phết dah. Aku motor dulu nih. Mau chỉ ly thông kiểu trao pun nhiều là. Foto. Ly thông kiểu trao pun nhiều à bàn khiên thì tôi sẽ à? Motor saya. Oke, mudah. Ada nggak kafe juga? Mau gas thùng pun nhiều à? Ada. Bos, bagus. Saya lah sebenarnya. 150. Nhưng họ đã block bọn chỗ đây. Nhân các block bọn chỗ đây kiểu tôi chào cả. Kèn sắp bọn chỗ đây kiểu chào đâu. Và tuy nhiên còn cái chẳng chỗ đây một vết kiểu bạ thòng không? Nhân cái block bọn chỗ à. Cuma dari HP yang makan juga dah. Mati. Kèn sắp bọn chiêu là. Sudah melang. Lah, bot ini mana? Itu ban apa salah botol cepat kita. Nha là coi không như mấy còn tùy cái luồng chín. Tùy cái lấy anh tùy dạng này hiểu. Mà còn có tùy luồng chín đó. Main dulu. Tùy cái lấy ở đó. Tuh han tùy dạng. Anjing nih orang kecil. Thôi đây carburetor à? Bọn chỗ đây carburetor. Kalian siapa block à? Còn à? Lihat sao thấy là ngay xiang ở đâu à? Chính là ai chẳng à? Bây chẳng hỏi 병 nào có lý 병 hó hó. Lihat ngay chỗ kim sao thấy ổn phong. Sudah. Ini kan memang kayak gini. Ini pasti mer namanya mga anak kampung. Masuk putar. Putar enggak? Oh itu. Mau putar. Còn à? Coba dari fikir jauh. Nên lihat điều trả nè. Belum lele. Nên cái may kém. Jangan apa tronton. Tronton. Kéo thái xiong cái kém là mãi mỏi à. Solo si mà tập xiên này à. Beng. Impact cả là. Kamu lo, Beng. Dia cak jadi kalau lepas bak cek ah. Saya. Penting pun disimpan ke ya. Kau turun gitu. Turun nanti lah. Ini barang hilang nih kena perangko tidak tahu. Oke. Ah ni kan nak. Solo si mà solo si của à. Bubut to à. Trên trái mới số tầm bả lạ na như còn nhưng luồng trên này cái này đó nó chín dùn lại đó trên trái đúng mới số tầm bả lạ na lihat một vết phải mình gì tại một vết tiêm không cái cá bể trắng ngã bục khá lên như thế kiểu nhìn chim lui mà xăm xa nhìn chim lui vậy hả cái ba cái mẹ cái lại như thế ơi Innova radiator langsung ke AC/DC juga anjir ya. Mấy một cá lên juga jiu. Đây Innova một cá lên. Buka semua kan nih, Lah.
Ni con à, li pan sẽ quỷ là. Lẽ chén phu đồ. Dok ah. Ni con à, sẽ tidak ada tuh kia mau ah. Bagaimana? Itu kunci ke sana ah. Buka putar situ bukanya. Das itu tak perlu. Kamu buka apanya? Itu tak perlu buka. Buka apanya lo? Suruh buka joknya. Buka joknya. Dari body ini, Pak. Joknya buka dari sini nah. Ini nah. Lalu lain lagi. Kalau dia enggak bisa dari situ, ini mau langsung angkat kali. Nih. Coba ini diangkat dulu, di bawahnya masih ada satu baut. Bautnya dilarikan dulu. Mana bautnya nih? Oh, itu dua yang coba. Ini yang mana? Ini yang. Salah kuncinya, kunci 12. Ah. Nhưng mà con alum chín yang je dah. Isi sifu juga Pak. Mau cá sifu. Ya hay kêu à, Trọng Cha sifu juga hay kêu à. Mau cá hát theo. Oi thiệt môn. Kanopi. Oi chẳng một vết. Ya. Kapa kiba hamdo gitu kampung tu lihat đội nhìn ở trong đó. Những con cái pasukan tiêu khút đấy à. Các xăm nhân kita saat chen phu pian nhìn hay latih ki pian nhìn à. Alia tu hamdo hidup bisa bermanfaat untuk orang lain hamdo dia kawan. Các xăm nhân cái bát sai quỷ đã chen phu ngay pion ki pian nhìn à. Nhìn cái tôi dùng nhìn, cuma tôi nhìn cái bằng sang nhìn này nhìn đó. Tapi ngay ở lý khi chủ đó ngay hiểu pion cái sắp pian nhìn rồi. Ya ka ali ya kampung lini tik lihat kita tahap apa thì nhẹ tahap à theo lini này tahap 40 langsa ni lah lihat sin này đó lihat sin này cái thu bún cái lấy kia lấy hiểu khen tay nhìn nào đó jadi kita hidup di dunia ini hanya sebagaimana hidup kita ini bisa bermanfaat untuk orang lain. Jadi jika ngisi jauh kau untuk lấy thầy contoh yang đó kawan. Jika contoh, không ngộ tỏ chứ hồ liao yang. Cái lưới như một cái nhìn chuẩn, như một cái lưới nó chuẩn xíu. Theo lùi như một cái tật sậy nhiều. Các môn kinh liên hiểu họ lấy siêu nhiều họ đều siêu rồi. Chứ đâu cái họ một phế đại kinh hiểu last. Chứ đâu cái hiểu họ đó thiệt muốn à kinh hiểu cho một cái nhiều chuyện đều trọng chắc. Chứ đâu cái hiểu họ đó lý đâu chui một cái mang còn có cái hiểu cho thiệt muốn. Chứ đâu cái hiểu cho của đầu bác là đặc biệt cái hiểu mệt một cao. Đặc biệt ngay như nào chút lấy phút ngay đó giống ngay đồ hiểu mệt gì còn. Như nào chút pun ngay chân pun ngay hiểu mệt gì còn. Bahkan dari Shu ya keduhan hiểu mệt. Dari thiệt dari Shu. Jadi lui dong si ba một cái nhìn chuẩn lui dong si ba chuẩn chiếu chơi lẹ xe cây. Nhưng mà mua bài chuyện nó bài vui à các bạn. Lihat mai cai ya, bây giờ còn ikan chang à? Hàng này à? Kẹo chang hả? Thì không kẹo thiểu à?
Jadi ngay mua mày salon ngay xì hao xỉu so léo. Ai còn thật nào nhìn đến kiểu mua nhìn đó chỉ cắt luôn này cho salon à. Sulam alis, sulam bibir, tato badan. Cái Tuhan hiểu mệt. Tổ chứ như còn ngắt tato chim, đeo thầy bà, còn kẻ bà kia. Jadi jika mempergunakan lihat sang thùng untuk loài họ ship jika họ đã hiểu bởi thu vun nhìn này thu vun nhìn thì đó kita sa hiểu ko on lo chim sang chon phon loài shit aja. Jadi semestinya sebagai manusia ini kita ini sebagai manusia ya memanusiakan manusia, bekerja yang bermanfaat untuk mereka, biar mereka nanti kedepannya mudah untuk melangkah, Bông bày ở bây còn mày bạ soi là ngay truy sen mày lia ngay pun ngasuk mày bạ soi dịch như tao mày mò thoát nè. Cái dòng cái hiểu cho dòng cái hiểu cho cuman ba mungkin cái miệng răng như này không ạ, cái miệng ba răng như này không. Dah Natal dan Tahun Baru. Mang sila còn mày mang thuốc tỏ sĩ cái tại hai lì khai đó dah mau Natal Tahun Baru. Cái sambungan thuốc tỏ cái sambungan này thuốc tỏ jadi kia tên cái bawah này cô này ngalai cái bữa nhìn cái mệt cái thọc cha mệt liều xăm nhiệt cái theo hạ chiêu bảo nha hạ chiêu nè cái này sắp bẩn chiêu ngay tận gì mệt nó cái ring sao như một tàu biển đó như còn như làมันsạc như làมันtàu chuẩn này cái ring như kita cái ring keo cái ring lạ một tu rồi như măng tàu cái ring như măng tàu lo thì cái chát theo cái ring như sen tàu lo piston tuổi hí cái ring như sen tàu lo piston tuổi hí như chỉ xuống cái ship thùng cái còn cái mi mà kalau hay còn cái mi berarti lihat cabak này bubut cái gọng mi á ngay cái hiểu mi sọ này liệp phải cái này thằng cái dịch chiêu xí mà chọ ngay còn liếc á mấy cái bụi liếc cha dâu lèo hi giang hiểu nhiều chọ cái chơi đã đi cái dấu cuối cái chặt chẳng một số mi này còn như vẫn thả số mi ya thả khoai ya phân số mi ngang hay cũng kêu thiệp phân thiệp gì jadi cái lô xi cái dữ tới nhìn bọn hạt đều trong đó jadi cái dự án giá động kéo jadi cái tăng số chiêu mình tỏ đó jadi hiểu mi jadi ngap cái cảnh chặt lô xi mà loại số loại jadi cái giá mi ngang như chỉ cái gì hả giá cái phum mà nó không chọ á tinggal setel cái ransam ông ngay qua chỉ các mấy cũng thấy bơi các bạn tôi chỉ có hiểu hàm cái gì chẳng cha đó tôi cái mệt cũng sẽ đủ hiểu đó hắn yêu trả cái lìa là cái thầy cô à tại bây giờ cái chẳng lượng theo lăng cái gì cái chia đó xăm nhiệt cái chẳng lượng theo lăng
cái còn lia ngay hiểu chim lui hiểu cái còn chỉ có tân sản chim tội lui của du thầu mà các nhà này còn họ xỉu nhỉ jadi kita nak pun game còn ngay hiểu chim lui lưu li hà cái còn họ mới sẽ ngày còn họ xỉu nhỉ họ đó lại nếu xỉu nhỉ nên chẳng có cái mô xỉu nhỉ nên chít phun à cái mô xỉu nhỉ nên đó cái su cái chít phun à đó jadi nếu xỉu nhỉ nên mấy con masalah kia bị chọn đó đó như thằng trên này là kia bị có đó mấy con nếu xỉu nhỉ nên cái chiếu bị chọn đó mô xỉu nhỉ nên đó juga hiểu chọn đóแต่đặc biệt hay còn cái khéo ấy những cái khuya nhữngว่าkiểu xỉu nhỉว่าcái gì hạ chuột muốnว่าtổ trẻว่าlượng ban kiểu có ăn lọ chìm xịt ở nhau nếu xỉu nhỉ nhữngว่าlượng ban kiểu chẳng cái chít phun dari cái mô xỉu nhỉ như này bông bài li bộ vẫn phải giúp kẻ chân nào phải mấy chén phụ lại à cái tùy mình đấy chân tùy xài bộ cái thằng cái họ bệnh cái họ nhăn ngày mới khoai gì hạt tân tiêm thành ngày nói như mới thành ngày liều ngày còn ngày mua buồn xíu như chuyện thì Malaysia tổ dạng đi Malaysia tổ lọt tao tổng theo bản điện trạng nhất là tổ ship cổ thiểu cái buồn xì khi lui chọn hong cái bác cái mê bộ mà xã hội mà thì kỳ gắn dưới xỉu nhỉ ngay juga bảy căng ghế đi xỉu cái chọn động kỳ tận ngày ở lượng bần xí dầu cũng đều ăn dặn hiện đâu tàng có ôn juga biasa dưới nhìn kỳ các ta khơi liệu bố bảy cái là limo ăn to bệnh cái liệp các bệnh cái phụ xíu kia sa hiểu lát sa mai chặt trả phó cứu lát tapi ngay bác bảy căng ga lui bác bên nhìn chồng chiếu bên ga chìm chiếu bên nhìn ga tổ xíu rồi biasa kita sampai tu mau, mana lagi lihat ngay mày, văn chẳng, ngay mày chẳng bên kia, ngay mau còn ốm mà, kiểu lấy mà salad tu mau, hay cái con, không phải là mày cho mày bị cạnh như mày thôi lại. Dia jika做出来的，saya做出来的。Jadi bagian sekai tugas aja. Sekai tugas untuk mereka siapa yang membutuhkan selayaknya kita membantu aja. Jadi bantu do di si jika juga hujan lui aja mah. Shit phận mấy shit phận mà các bạn. Shit phận ở đó. Mấy shit phận mà. Jin begitu shit buat wah hanai ka yang nanti malam ngay in bộ nhì á có lui ra không cả lậu lui ra không sekarang si li media li yang piang đâu kawan jika apa ri oh bakso bentar lah Ria nha nè cái gì bảo các nhân tỉnh bakso đến phù hợp mình mua sao mình mua bakso sao baksoนี่คนลิปันยินก็หากเกิดปันยังไงดีๆกี่ดอกลิปันใส่เจียวđó li chả kan nga lại giấy mu tawa hah tak giấy mu kok halo kau bilang halo semuanya gitu sini lah bilang halo gitu halo semuanya teman halo teman-teman Belum sayang. Ini cat di mana wala? Nggak tahu di pos. Oh, kau baru beli nih? Baru beli kan nih? Nggak di pos. Oh, punya dia.
Di mana kau belinya? Ini Shopee Cakrawala Cakrawala. Berapa? 45. Hah? 45 satu kali. Bukan, motornya Pak? Oh, dekat itu Hakim. Oh. Cat ini kau belinya berapa? 45. 45. Nah, siapa yang ngecatnya kayak gini, Meh? Agree. Jelek lu, ndak ada masuk clearnya kali ini. Nah, Apa motornya sekarang rusak apanya? Hah? Hah? Rusak apanya motornya sekarang? Mana ini? Itu pasang per sedikit. Oh. Dan dulu bambu. Nyan lijak busa mengalai lah. Itu hanya kia-kia mah. Itu hanya koi ya. Ai như mình đồ cậu siêu à, nhưng màคนเนี้ยลุงก็ยังเห็นอ่ะเนี่ยลุงก็อยู่กับแม่ของต่อGCของต่อpamer kawan ya, tetapi nyaลุงก็dia selalu coy di dunia nyata li dia ada pun Yinka jadi pandangan yang baik aja mah. Hiểu cho những cái东西bermanfaat untuk pun kita usaha ya, Pak. Kan kedepannya li theo lu baik bengket ciu kan juga mulai pusing dia. Malam Bang Long salah. Masih sore. Li theo lu ada baik bengket ciu ada nggak juga mulai pusing dia. Nggak juga mulai kian kita usaha chotnya lu ya. Cái lượng ban hiểu kian kita usaha chotnya lu ya. Cái lượng bắt hiểu kiêng ghi chọn cái lui hắn chọn lại in đã bật mặt lá sari mà còn mua dịch lượng kỳ kẹt nia cái chiếu còn kỳ thì chung kẹt cao su đều à cái chiếu còn cái gà gì dịch trả nhất ship theo đều chẳng như là một đâu nhị ship theo sam ship theo đâu à nhị cho xí nhị na nhị cho xí rồi hắn trả cu li à你做你洗吧，你得打盘係孤立啊，用喺哪咧？你啱未顯啊？因嘛kawan，kalau你講你穿法，你做穿法人，你做ship人咩係孤立？講kéo sao muốn你做mấy？saya pernah jemaah gitu. Berarti apa? Tôi những cái chèo kéo. Jadi kan nhìn phổi mày quá, nhìn phân phổi mày yang ngene đó. Li hỏi những cái hiểu cho出来sang saya cái hiểu bermanfaat untuk pun những cái hiểu ham những cái kau những cái berdikari ya. Hiểu merintis dari nol lah, dari liang bantun kiểu cho theo lùi như nào, cả ham một li hỏi những mà. Tiếng tổ lịch hay klen sáp à? Ni pun dia lipan sekai siau ni ada, lipan sekai dah kis siau ni siau ha gun dah. Lipan sekai ba siau ni tanpa tanya ada besi tua tidak. Ni kan dah kau siau mana? Hắn yêu thong là lý tủ lọ lý thong xăm linh cha là hả xăm linh cha bằng on linh chia nhớ cung chân địa chạy nhất ba mạnh tổng lý theo bonsai sai là địa chạy nhất bởi còn xăm ship theo đó mạnh tổng là bonsai sai là anh mang của mấy cái tay bò mấy cái ly theo bẩn sấy cho mấy tỏ mumpung thải bơi xì bún chén này có xì chút bún chén đó jadi còn thải được ấy còn thải đó thải nhiều cho mà gì xì đó
makan lah. Nyen cái đâu nhìn chồng như dòng hiền mỏ. Cái đâu nhìn YouTube YouTube đấy nhìn à, YouTube YouTube. Hắn chồng như dòng mỏ. Dịch bọn bạ số tu hắn cảm shit à. Ngõ đâu có bù xin. Lo các kiong kinh dòng à, còn dịch trả nhất liệu ship theo đâu gà gì à. Liam phải không? Liam áp phiền họ cho rằng ngày như những cái tận vật một ngày như những tận vật một ngày kẻ ship theo còn tụi lấy cho theo luôn. Kita saja yang kem happy aja dah. Lihat mày chơi miếng heo. Saja aja yang kem happy aja dah. Chế ship lăng theo lộ xỉu mọi ý đi các bạn. Yang kem happy yang kia đó. Cái còn như bật mày phèn ngay bật đây phèn quá nhớ sang xỉ muốn. Ngay bật đây phèn quá nhớ sang xỉ muốn chi bay mà muốn tiểu nhà mê mà ngay còn đó. Nhưng mà kia bà hắn tận lui à. Trên ship lăng theo lộ xỉu à. Bà hắn này tín mà. Kiểu lung khó kiểu như bật mày phèn muốn mày thấy chi bay muốn tiểu nhà mê mà ngay còn à. Bà hắn tín kỳ lui à, kỳ trên ship lăng theo à. Ngồi như mê dỗ tốt à. Như mê dỗ tốt như một muốn ăn to, muốn mày thấy chi bay, muốn mày chi bay về không, muốn tiểu nhà mê mày chi bay không. Ở dỗ tốt à, chẳng tia à, ngắp phèn à. Jadi dỗ tốt cha tổ mang đi kanker à. Chao kanker ada. Kanker stadium 5 lewat. Oh gitu. Nhớ rekening kibun ngày. Còn cái rekening bahan pun cái loại. Chop à chế ship theo à, chop à chế ship theo lọ thôi à. Bắt đi ngắm miệng của hồ à hả? Sao nó ngắm miệng của hồ à? Dịch phân phi khai mà lo aja Tuhan hiểu biển lui à. Hay không nào kawan hả? Nhi chen lôi mò à. Nhi chỉ dùng các phi kem lôi mò không kìa. Nhi gắn kem lôi. Nhi dùng các phi kem mấy à, nhi chỉ kem lôi mò à. Ồ dính biểu sang chỉ cái sang yêu nhung này phụ hi à. Các phi à kem đó hắn yêu phụ hi à. Hắn này yêu dùn xì à. Nhi kem mấy con à. Chẳng kem điện liên nó. Bằng kem thì nhị liên nó. Mô lui không lui hề mà. À trông nhiều tì. Cái đó sao còn sẽ có masa trong aduh còn số đại nhau ngày bơi à còn chỉ có cam phân phối trong cả lẽ là cái kia múa bùn xì trong chỉ có trong hết mà cả nhà kia trong còn bơi kia trong còn bơi ba kia múa bùn xì trong chỉ có trong hết như chỉ thành chiều ngày trong hiện cho nhắn nó như cảm à lựu nhắn nó cho lựu nhắn nó ngày cho lựu nhắn nó như chỉ thành chiều ngày trong cho còn như cho loài mò còn như cho đó nhá mì thủ ngăn bị khung hạt mò bị cho khung mòอย่างนั้นbị cho khung hạt mò ngày chỉ cảm cho pinter modus kok bangga lihat me modus so kawan modus phiền nhiên mày miêu mày nhìn hả pengangguran mau nhìn siapa lah mau ikut lu
pengangguran mấy tiêu cả lấy rằng thuộc tất cả cái shop thì đấy có cái tiền cái tài hai chạm bảo à lấy miệng suy họ các anh miệng suy à nhìn là dưới dạng miệng đấy à dưới nhìn cái modus là dưới tới nhìn cái gã nhìn thỏ dạ thòng tỏ đủ thỏ dạ thòng tỏ ngay giờ phân phí hay mà lỗi lựa chỉ ship theo gặp lỗi xỉu à ní gió gió bận nhăn à nhịn nhắn chân nó cả lui à cả trămต้น หนาตาไงคนหนาตาเลยเก็บไม่เช่ามัดโซเร่บางลูกเชลิดที่หนาตาลิดที่เสียงที่เก็บไม่เช่าเก็บสิ้นชุดไอ้อินโนฟ้าอย่าให้เก็บสิ้นไอ้ฟอร์ตูเนอร์อย่าให้เก็บปาเจโร่ยังไงmáy chạy sen kia yang nào chạy sen kia cũng vậy như vậy hả cả ngã chơi còn là có aja 30 tahun nggak kerja banyak banyak duit ini beda kawan ki kan cái pangkat kota với với ki kan lui bong chong kyun ada yang pan cái pangkat kota hay là có cái pangkat memang kota yo ngay phụ kia ngày phụ gì ngày như tiếng ngày phụ kia mà ngày phụ kia câu lầu à cái ông kia trồng ai kín chén đâu à cái ông kia trồng ai kín chén lết thời ban Hong Kong chén pu chỉ tôi nhận ở kia chả nhân chén pu nhận ở kia để đi ngày ba chơi chủ cái lì tiền đâu ngày chủ cái lì tiền đó cái bài ăn cầm sổ không à ăn cầm sổ cái trồng ai kín chén pu Hong Kong nhìn thời ban nhìn lì tôi dần đã mà ba chén pu nhận ở kia giống thế nào chén pu đồ nhận ở kia giống thế nào ngày chơi phụ kiểu ngày phụ cái mày ngày phụ cái câu lâu à cái câu lâu phải ăn phun bao phải sành luôn đây trong khi nào dùng con sót thì sót ăn sót luôn à dùng cái chả này sót thì sót ăn sót luôn à bắn cái câu lâu phun đầu tỉnh hết à ngay khi đó dùng các kiểu so thì khâu ăn khâu luôn à cái phun được cái câu lâu rồi đó con cô nhân lấy đi liệu đó cô nhân đó kalau hay còn cô nhân như thế nhưng sao chú chọn lấy đi liệu đó anh đi cô nhân chú chọn lấy đi liệu anh đi lấy à đi kampung le đi kon haji kamu juga sama muka tebal oh ayo dính bộ ngay cái thầy tung tăng siêu thầy sát lung khung tụ siêu pháp bệnh nhân siêu song thầy tung tăng hắn siêu lắm thiên tăng gì là ha đó hắn siêu lắm thầy hơi tụ giết hà tổ cao đó hắn lo diêm căn tụ tổ cao đó hắn lo diêm căn tụ như xong kì ngày si héo siapa mau ke rumahmu muka ke rumahmu kêu mau thủ đó kêu tak ada berani modus berarti muka tebal lihat be modus anh ấy mai on đó chín son liung à như chín son liung bật đi như tu mô bùn sĩ jadi như mô bùn sĩ dia ngay punya liang bao mì nhá làm mặt như kia bên này ngay punya liang bao mì kia chọn thế vô bao mày liang bao mì như kia chọn thế vô bao mày shit ngay punya liang bao mì ngay punya liang bao mì kia chọn thế vô bao mày shit à ngay ti như mang shit phòn ba như mang shit phòn ba cầm của ngay thằng
mua xỉu ly mang xít phỏ nó đó như cầm con hai thang jadi một cái còn như modus li modus như mua lui đó như cầm con hai thang mua lui đó jadi ngai nggak makan beras buat apa beras như mua máy mì nhìn như mua máy mì như cái gì xí khi cái thọ pan phở này shit đi thọ pan phở này shit mày ao trong phát dây còn nhá lấy mày hao hạt gì kẹo đó hạt gì kẹo thọ lý tiêu lăng phần thuê chấp lấy shit ấy cái còn đó bà tí như sẽ tầm bà lạ li bắt nhìn mau à bà tí như sẽ tầm bà lạ li bắt nhìn mau à còn phát gì còn tầm bà lạ nhá lấy hạt gì kẹo thọ lăng phần thuê chấp lấy shit ấy đó kiểu đó ôi tìm ta kìa họ bà luôn có ôi chẳng ai xịt bạc so international thì mà có ai nih kalau untuk nyai dah ngai co spesial dah nya bakso untuk ini dah untuk ini bakso ngai co chung lek kiwan thai dah co chung lek kiwan thai bakso khusus untuk pun ini chung lek ondo chin son liang ai sa bakso bắp ma nha như một thằng ngay chỗ bên ai này chơi tuyển nói như rồi nha cái yêu chúng các anh thấy nha ngay chỗ bên gì bạn số như lấy đầu lý ba như mấy sa bạn số như sa bắp ma như sa bắp ma đó Ini buat makan aja modus. Emang ini buat makan aja modus. Hela ngai keng modus aja na. Nyama masan siang ngai pun si modus. Ngai modus. Ngai pun si jaha modus liang ken buat. Sam hektar nai. Sam hektar jinsan. Hắn yêu xì tập này ngay modus ấy đó ngay li hơi modus lo ngay mày nhìn ơi ngay yang ăn pun si modus à như đó sao modus còn kita pak theo à ngay pun si modus jit hahi langsung kam liang ken ruko bu ai modus à han sam hektar jinsan mai modus hết à kau siau cika makanya cika kam kong cika tu thiên đẳng ôn phun siêu như nào sau ôn thiên đẳng ôn phun siêu như nào đó có lý lý đó thầy hỏi lòng theo lý thầy phổ khen nào môn như con cái bạn hắn như con cái bạn hắn ngay chắc mới nhận modus quá ngay nhận nhất modus theo ăn nhận trả modus sau con càng ngắt phi khai mà lo nếu còn lại cái ninh nó cái tả đinh đầu yang thing linh thiêng liang tiện nó cái lưỡi chi cho lah kok ya kerja harus pakai otak gitu. Jangan pakai otot gitu. Kerja harus pakai otak, jangan pakai otot lah. Ngay mà cái kuping lagi error ngay mak kayak mau thang to kuping lagi error lung kok di rumah kena banjir enggak oh tapi nggak lali di jahat chim shui nggak boleh chim shui dah san kêu yang pen thai hoi kun tiền pen thai hoi dah saya kai chim hết rồi thế cho nó ngali ken bu dah bảy chim hết rồi ngay mấy con thai khung ấy các bạn từ ngali chim shui dah san kêu yang dah kun tiền pen thai hoi đâu chứ ngali di bawah cô có san kêu yang dah 10 meter ni siang ke
dari permukaan laut ada 60 meter kéo co hiểu ngã lý chim suy đó săn kiểu dùng khuôn tiền biến thái hỏi đâu à thọ đó những sĩ chiêu à lâu ca à chế dùng thọ đó những đồ sĩ chiêu đó muka tebal ngay Xiao Li kau nhìn mau selamat makan duit modus oh gitu ya hebat ngay mau penye tàu ngã lý bởi chim suy đó ngay jamin đó ngay jamin dịch bạc sen nào đó săn kiểu dùng biến thái hỏi đâu à chúng ngã lý đó cái chim đâu lý ăn chim nào chim ở chỗ đó tặng lại cho ăn chim đó săn kiểu dùng ngay như thế chim ở kiểu chim ở suy mốt tàu vụ tung tặng mà nhưng mà ngã lý đó dari lihat cái permukaan laut liang akhir đó 15 meter kau ngale bukan tumpang li jodoh. Ini mau kon ki luar tapi ki tumpang li jodoh. Ini ngale buka ki di atas bukit aja yang nak jodoh. Kan luar tai unsa. Kan lalapu taiwan chin ayah. Lalapu taiwan sa be chim sui. Ngale sa chim sui lalapu taiwan bian hoi bian này đâu. Mấy con săn kiểu giống. Ngale si tumpang wa kawan. Tunggu. Kamu ngerti apa tidak banjir bandang mau setinggi pun bisa kena contoh pasar Bengkayang juga kena banjir bandang. Nah, saya lihat bahkan banjir bandang ada. Tengah lihat yang hin banjir bandang ada. Gitu ada, ali gitu ha. Các hội suy thu à họ yang đó ngã lý thu à là bút theo phiang chiêu săn kiểu dòng phiang chiêu khuôn tiền phiang chiêu à lia mang banjir bandang aja khuôn tiền nó chim suy à mang juga yang banjir bandang đó ngã lý tít ba một cái yang jalur banjir bandang này một cái jalur à trong unsa kan juga jalur ngã lý sa ba một cái jalur kau mati duluan kalau banjir ngali ba mo cái trong unsa lalapu theo kiểu juga jalur jin bị đồ cái tung ấy đó cái banjir bandang mà talalapu theo cái jalur ada nếu banjir bandang kan juga jalur hay có một cái jalur ba kinh hiểu tiền đó ngali sa di atas bukit aja nggak. Jadi kan Yesus ki hokja sintong dirikanlah di atas batu karang, dirikanlah gereja kamu di atas bukitnya ngabu dia cekin dia kapia sintong. Jadi ngabu dia juga Yuli tau thiên thủy sinh minh yu Yasu po hải này à. Yuli tau thiên thủy sinh minh Yasu po hải này à. Nga kapia kan sintong. Dompeng pohon di babat ngali sa engkam nyin to shu alisa mo mayu nyong to shu ngali sa san ma san murni alamiah mo nyin nyong hin khong ki shu mo nyin to shu ko leo ngali sa ba me kong cincong di tebing gunung ah. Rumah teman saya kena banjir Lungko di Pontianak. Một bên đi hà đó. Nếu con cái hỏi tuổi thì lưu bóng sẵn bảo của nó à. Cái du khai hàm ledakan tí mấy hàm hàm đồ gì khai ledakan dia ledakan susulan bang lihat gunung Semeru juga pau kau lihat ngay kon cái nhung cái pasang này thì đấy đó cái bendungan ada leo đó cái pasang si ya thiêu cái hậu hay còn cái món này tangan nih
Ki dari cái nai tai ki soi nai tai của các hội suy. Jadi cái bendungan jet hapau dah kayak pasang dah. Anjung Jawa Timur nanti Jawa Timur Jawa Barat dah piang siu. Pian hoi pian ada. Lihat cái suy di atas daratan awak. Cái daratan awak chotai ha cái suy chotang ko. Kasih cái suy si cái daratan cang meter tanah. Ni siapa ke? Cang meter panan ko các hoi suy lihat apa kap chút hiu sok. Lok lihat kayak lok lisa. Lo lihat kayak pemukiman ada menglok ada pemukiman tetapi bah udah merembes lah. Hei kayak cak bendungan pawat dan nyikondet pasang ay tifong. Hei kayak bendungan ochiu yang dah omong yang pasang ay sa tifong dah bian hoi bian ada. Jadi lihat hoi shui dah. Tunggu dia dapat korban. Ada keo. Jadi litap thì phong ở đó như còn ngày còn ngày bây giờ ở đó. Lấy cái bây giờ có Aceh kan. Nyakung kalau ngomong udah macam dewa aja lumpur Lapindo. Keluarin lumpur udah berapa tahun Jawa Timur belum Mulai lumpur Lapindo sebenarnya itu apa tanpa kalian sadari ya ngai kong pun nyitang kayak logika yang dah. Jadi selama ki kan dari dia kayak PT Lapindo con kan naik con yang ada. Sebenarnya isi yang di dalam bumi itu, yang disemburkan, yang dimuntahkan, itu di dalamnya udah kosong. Ketika suatu saat dia kibai drup lapaha. Jadi sementara jadi lisang sip nyan si Cina ada. Kan naik bak turun drastis. Jit nyan bak turun 10 cm, jit nyan turun 10 cm. Makanya ada nyito sama kalian itu tidak akan pernah paham tentang lihat kayak ilmu yang hina. Dia selama libon sipnya ada, dia pasangan ada turun drastis. Kijitnya nih siang jitnya turun 10 cm ya. Sipnya berarti turun jit meter ada. Makanya kita sampai colek kayak tanggul raksasa untuk bendungnya ke laut. Kenapa mereka mendirikan tanggul raksasa itu untuk membendung lautan itu? Karena daratan itu sudah menyusut, sudah menurun drastis ya. Nyo sama tu lihat shui nying deh. Nyo sama deh. Tidak diketahui makanya jadi gila. Như thằng ấy có ngày bay lihat cái chơi lihat hỏi đó cái hỏi cái du chỉ khai uapan đó du khai uapan cái hỏi đuôi lempengan đó cái jaha đó cái cintung nó cái gunung Semeru hanai bawah cái bawahan itu kan terjadi longsor yang besar kau lihat kayak mau lihat kayak dia kayak banjir bandang dah han boy loy ya ki boy loy do dia kah ke depannya dah cái suy dah han taruh cái chit bacak kah san kheo yang han tin kun tiền han tin tàu ký hal ledakan dah kau kah hoi tuai lempengan san hoi tu dah hoi tuai liu bong san pau dah ni kon kayak air pasang kah kilo mian pun sui toh ha yang ini. Ngai simnya hanya coba bengkel pak kawan, ngai mengamati pak. Semua udah. Nih. Kemarin Bang Lung
Mango lihat sikihan mang meletus teu kia cái mèo cái đặc sản này giống như nào cái đặc sản này cái punya hal mau cái letus kecil ada dah lauka giống cái lauka balon meletus giống như đó theo cái cincong meletus itu lo cái bom atom giống như nào như con các kita千年này cái danau Toba si bông phải si Thái Tùng đó cái ledakan pen jejak danau đó ngay khi đó ký chu phật bao nhiêu ký chu trong bao nhiêu ngay khi đó mungkin lebih cái chim thú bao chu đây như thế lebih dari 1000 meter aka hama gunung meletus cái pikat bom atom đó các bom atom đó hắn sẽ bảo đó cái shiplin pikat shiplin juga thaya nanti malam percaya aja seperti dulu jangan modus sakit ngay nhiều các lét đến chi nhiên cũng vậy lét một thủ lét geography su nhìn ra ngay nhiều cái như còn đưa đến chế bệnh chứ mà ngày đó ngay sử dụng komputer lihat cái gì sih còn đó lihat cái badan meteorologi ada ngày ba ahli ba ngày dùng con này ba ngày hiểu tiệt jadi coba biasa kita sakat ai cha yang dùng komputer ada ngày ba siang ka yang hinai tapi ngày ahli ba ngày dùng cái pikiran hi siang cái kita chen nhân kita pak nhân này đó ngan pun si siang ngan posisi yang dia saya kayak yang ban han siang đâu cái gì mấy buổi siang đâu cái gì vậy các ngành sit con này đúng xí ba ngày juga ngành sit con này ngành sit ti ấy ngành sit hi ấy tapi ngày bảy ti cái thị phong ở bây giờ như nào dính bữa liệt dịch cả xe cày đó cái suy ba cái này của to cái suy ba tít cái suy của to cái này tít ở trong nào ya udah ban cok 11-12 hemo ngay gọi thằng kawan jadi như tao sao đó như tao sao ai小心每日你做谁都ai pakai kan pagi chim sui jadi kah hanya sang hiểu chiều sui saja jadi bercima ya to saya pakai cái ini to saya dah pakai ini pakai aja sih mau pelampung jadi ni persiapan untuk pakai nếu satu saya dah pakai yang nang pakai nyisip liter ai 30 liter như tao sao chen phu còn ngalip liter nếu satu saya dah pakai các chim sui ya Cip sui jadi kah Bang Pala bilang kamu banyak amsyong longkok. Pokoknya ngay còn nhớ sao thằng mấy tháng nhớ sao mới chạy nhìn ra hàng đủ để tôi sẽ ra trên buổi bạc kẹn mà. Chẳng phải nhớ sẵn hiểu chiêu sui cái hả đó. Cái suiจะหาlấy. Cái suiจะlấy nhớ sao pun cái sui khô xía đó. Anh ní những hiểu chiêu sui như sẽ bạc kẹn anh ní tôi sẽ ra. Hay nhớ longkok khẩn gì. Hanya lungko kun sih lungko hiểu kiu nhỉ, tapi nya lungko ăn dặn ở đâu, hay còn kun sih cái hiểu ba nhỉ, hay những hiểu chiếu水cái ba nhỉ chiếu水啊，mai satu kambing punya Bang Lung coba tolong hubungi Johnny Afung minta obat buat seminggu. Hay kawan sih, các chị các được khẩu lý dokter insinyur như nào, rồi chứ ngắt thằng nào mua bảy giống luật chiêu đó, các chất thầy professor này như nhau bảy giống thế nào, hay còn như thằng, cái gì cả hay còn luật mua đó, berarti cái otak professor à, cái tổ sĩ cái sen siêu chiêu, mấy gerhana matahari gerhana bulan nó kiểu tí chiêu à, cái này tuổi phun hiện như kiểu tốt thiếu aja kiểu tí chiêu à. Yo saya mencoba
Cái Mario Teguh aja Tuhan yang tengah họ. Cái Mario Teguh đó, Mario Teguh Tuhan yang tengah họ như nào. Cái Tuhan ngã họ ship như nào. Cái Tuhan sẽ ngay thầy sư phụ à. Mấy còn như tới rồi kiểu theo kiểu kéo. Ngay bisa berenang balung kok. Mày nhiều chiếu suy mày cho mày. Jadi cả ngày ba về biong lượng theo lệ gì đó, chẳng phải như chiếu hết như tập lệ gì về nóng cái lệ gì á. Ngay biong lượng theo lệ gì á, hay còn về chim suy đó. Về chim suy đó ngay biong lượng theo lệ gì à, lượng theo lệ gì, jadi như chiếu hết cái lệ gì về ba nhỉ. Cái lệ gì ba nhỉ đó. Mới cho mày, kalau như chiếu hết gì, cuma là kan hanya persiapan. Cái đó cái tầng cái xì chiếu cái tầng cái khu xì chiếu cái sao cái đó tầng cái khu xì chiếu cái mồm mà sao là sao ai nè cái kiểu rồi. Cái đó ngày mua kiểu đâu. Cái đó ngày mua kiểu đó, ngày sẽ chẳng kiểu nhiều ai nè. Gara-gara Mario Teguh bangun dengan Bang Alung, akhirnya Teguh sekarang nggak laku. Jin bây giờ cái sư phụ chút đeo đó, jadi cái murid, bây cái sư phụ chút đeo, cái murid gì là yêu nè, chính cho ông xíu nè, chính cho đã laku nè, nhưng mà cái sư phụ chút đâu à? Từ cái sư phụ chút, cái murid mình sẽ hàng khoai lo cái này hiện, ngày thời gian còn kinh ngắt thu thị, ngày còn kinh ngắt thu thị, jadi cái sư phụ kan chút đeo, cái tụi mày thu thị hắn gì hả xíu còn à? Ini mesti leo nomor rekening Bang Alung sih masih yang lama. Oh hai, nggak rekening han pun kan loi atas nama Kak Ritai. Jadi hai còn ngasih này, hai còn ngasih này. Nhưng mà cái nhớ sang nhiều thụ dinh buôn gì đó, nhưng mà ngã lui ba ngã muốn đi biong bằng Swiss hay còn ketika hay còn ngay dùng đó phải đến đây cái thật phun mì hiện ra ngày mấy trả bộ lôi ngày sông thiên tặng cũng được à, ngày sông thiên tặng à các bạn, nếu phân sông thiên nào ngày mà sông thiên tặng ngày nhặt con còn hết à, cậu siêu một các bạn như tôi sao tôi chưa theo lũ bán xe bảo gì ngày. Các xe theo lũ chỉ nhớ sao một cái tiếng còn là các bạn đang ngày chiều ăn hot phải nhiều sao, các nhưng mà xe theo lũ chỉ à, nếu sao chọn cái dịch bàn dịch lưới trong dịch trận nhất chẳng trong ngày gì sử dụng chẳng lượng sắm bạc thiếu ở trong đó, các bạn hành su ngày mới giả ở tăng dân ở tăng chịu ở ngày mùa dùng gì đâu sao, ngày mới giả đó nhớ sao dịch trận nhất đang chọn lượng sắm bạc thiếu ở những trong đó, như ba dùng đó ngày mới giả đó ở tăng chịu ở tăng dân như nó dạng ngày tụi hành mới dùng như nè, nhưng ngay nhìn bị dùng như nó mới gắn. Bang Swiss he dana may monitor mo lungko hewa. Jadi itu nhìn đó, phải hiung juga hiung tak tong ai nhưng mà tampala hamni so se lung mo mèo tiền cây lì mà tiền mà tiền cây lì các cái số xe chính mà đi các số xe chính mà đi cái nhóm cây lo và đi kia dùng ở lui lo bạn kia số xe nhưng mà cái khéo lo cái khéo bụng cái mồm mía ngắm mía cho lòng bao biong này nè cái chỗ liên ngay mồm mía ha cái mồm mía cái chỉ có đôi chút mía biong này nè cho mấy xe nè đi cái hắn vô xịt đúng xì rồi tampala hamni so se luôn cái chỗ mày sẽ cái chỗ sẽ nhìn mà cái chỗ sẽ nhìn bật đi cái tụi mày theo cao à cho nên các mô chỗ sẽ nhìn bật đi cắn chỉ có theo cao rồi như thế nào theo cao đó như thế theo cao thải theo căng à mày theo cao cái thải theo căng à trong ngay trong ngắn chỉ chặt thải theo căng như nó chỉ chỗ sẽ
Gitu thầy theo cá hàng xong này à? Hay còn gấp thầy theo cá hàng xong này đó à? Tôi thầy theo căng hầm rồi. Jadi depan si Jose na thầy theo căng à hả? Cái đã búa lên to à? Mày bả số mày bả số à? Cho một fit sa cho một fit, cho salon sa cho salon à? Chăm to cái nạ búa chơi hiếm còn ai thầy bán này à? Cái nhà miss có là cái còn lúc trên thôi mai còn ai ương à? Hong hai bộ cao ăn nghe còn có hong hai bộ chế cái chú còn tận hà lấy còn tận hà lấy giống đó nhưng kèm hà phi giống đó chú còn kỳ tô lui lọ nằm mà nhớ thải theo căng này nhìn thấy giống con như cậu tia như tao sao cậu tia như một thuốc leo xuôi như này như tao một thuốc leo xuôi như thế trường tầm bả lọ mà nhưng mình nói chỉ các trường tầm bả lọ nhau nhìn mà cái chú còn cái lùng xin mô còn cái chặt nhân độ lý chặt nhân độ cái mô còn cái tơ bôi này trong biasa kalau modus kung emang banyak akal seperti belut anbat thấy không cái bị bông xanh này đó bông xanh đó hắn hiểu chọn bốn à dia ba cái mấy biasa belut à cái bắt tỏi ăn chung cái biasa cái bông xanh ăn bắt ở đâu cái bắt juga mau kian bắt cái bắt hắn chọn tỏi à kalau dùng phổ phai đó hắn chọn tỏi lihat như thế mày nếu mày belut như đó belut listrik đó cái mảng ngau rồi cái hắn này biển cho này à belut listrik nyan cái chọn một kawan masa kamu chọn cái busi này kandungan thian aja 2000 watt à như siang cái mảng ngau rồi cái hắn biển pha lấy xí mấy biasa belut đó chúng ta là có xin cái miền này tuổi xì bông xanh mà cái xì bông xanh nó sáu những cái lót dễ vào đó đó như chỉ cái những cái belut listrik cái piang này mấy tuổi như chỉ hàng như chọn cái con đi lặng xuống tròn hay gì mà lấy xí mấy biasa belut vào các bạn chúng là có cái belut những cái belut biasa yang đó kan biasa cái nampak theo tuổi tết ấy đó nampak theo tuổi tết thằng bố theo hai căn diêu đây những cái xì bông xanh này đó cái theo này những tội đó theo năng ngô như này biasa giật hạt to liền chết cái bông xanh tapi lihat như thế mệt vào cái bút sinh như chiều cái to thiệp ghế cắt to hơn này cột thiệt à như điều cái này đó như thằng này phan à cao siêu mà từ chỉ cái cầm chỗ lấy cho cái sáng sẽ cấp bị các cấp preman cả cấp ở đó class cả cấp ở đó cái con đó ghi đó cái này sẽ gạt cung à con đó ngay trong đó hắn sẽ gạt cung à từ chỉ cái ở chỗ lấy cho cái sự chính như mình đó trong cái đó sao trong hình nhung cầu lấy xây chủ ấy chỉ có thầy partai cầu lấy xây chủ anh xỉu lia thế thầy partai nhưng mà một cầu lấy xây chủ ấy ngay giờ học một đôi chân liều kiến bố xăm hẹp tạt này có phải hay vậy thì để nắm một đôi set có lũ xuân ôn liều tấp này một đôi set hắn như mày à hắn như ini sementara saya modus to liang bộ modus to liang bộ đó xăm hẹp tập dính san có điều dịch tắp nắm liang tắp này đánh cái ngay modus ơi ngay yang pun si ăn papok modus vậy chừng nhớ sao bị trâu xì gắn mau pun si modus kan nhớ sao mau pun si wa bang lung selimut lung
lung dan loi baru mirip orang Lang. Mau ngapi cái thiêu thật phọ ngay dùng cô phun này cái khay phi ra thật phọ giờ đi lọ đồ ăn xe lọ hanya liệu chỉ ship thiêu lọ liệu chỉ ship thiêu ba cái xe lưới gì ba những cái may dám đụng hàm mà ở chút xỉ bút chút xiang ngay khi bây giờ dùng lưới chút xỉ bút được các bạn nhưng mà bạn chân này chút được này trùng rồi tận gang ai tận nhìn gang mà li hải như xiang ngay tận gang à cao siêu mà các bạn tôi không ai chút xỉ bút raจะchút xiang à bây giờ lung cóว่าanh chồng bóng bèo như thế rất nhiều một con ngay tay đá xì như một con ngay còn tên tay đá xì mà ngay khoai thải bê tè nhưng mà nó trong tầm bảo lạ trong tôi ngay một đôi bác trong tầm bảo lạ trong ngay một đôi dịch linh ba khỏi đi xịt xỉn nhà này ngay một đôi dịch linh này đó ngay cũng siêu một đôi ăn tối lên một đôi dịch linh ba xịt xỉn nhà này các họ một đôi cái yang hamo modus wa kawan modus jitlin à khỏi đi xịt xỉn nhà nè cái tao cũng chỉ cái clusteri mà nó chỉ cái ngay mấy còn như thằng à cái kia chút đây mốt bị ra cái kia chút đây mốt bị ra trong cái thiền phổ chu cho thiền phổ chu ăn thải kia ra ngay tụi hắn bảy kiang cái kia chút đây mốt bị ra trong cái thiền phổ chu ăn thải kia ngay tụi hắn bảy kiang cái gì bởi cái yang họ kia cái mốt bị bắt ngay tụi xong liều thiên đẳng ôn tít cầu guitar to ha đó yêu phân tổ xong thì phun xeo à xong thiên đẳng ôn phun xeo đó yêu phân tổ ha liều yêu phân tổ xong à thì tả lô cũ đấy à cái lý hải yang gì họ cầu guitar cái đó bưng ai xiang hay là đông sĩ liều rồi nhá bưng ai xiang đông sĩ kiêng nhâm tổ lại bia chẳng họ cái lý hải yang họ đó một đôi tổ xăm xì xíp thiếu đó à chế xì xíp nhị thiếu hắn yêu pha chế sang nhị xíp thiếu chẳng liệu xíp thiếu các bạn mấy xíu li ở lồng trên nhân giờ ham một đôi cảm xúc gì nhá nè mía vậy nhá nè两三包à các cụ aja kêu gudang kita ham một đôi các cụ aja kita ham một đôi aja kêu gudang như xiong đi như mình đồ cao siêu mà cái modus ada kita ham modus wa mì kẹp bao biểu ảnh mì thùng năm cụ kêu gudang mungkin kan liang calangnya dah Juvan kan kêu gudang cái của cái modus này đó cao siêu mà thì các tụi mày clusteri như nè thì các tụi mày sẽ chơi cái như modus của các dịch tiết mấy dặm hầm mấy mệt máy như thế nào nhưng có những cái những các thổi dịch lượng bạc chén em nếu vậy như thiểu to lòng này một lượng bạc chén một xăm bạc chén mọi người này đó những cô dân mà daripada những chỗ xin chỗ quỷ đó chỗ khác chỗ lia những thổ cô dân mà daripada chỗ xin chỗ quỷ chứ còn tí mày xoay ăn to lượng tí mày kêu liu khẩu là ăn to lượng các tí mày còn bằng pagi xìa là đối chứ còn to ken tít pun đâu đó chứ còn anak sekolah udah tas udah beli roknya belum beli pakaian belum beli chứ còn pensil chứ còn buku chứ còn dasi đâu yang đó các những ba như cô yang cả những cái thổ lượng xăm bạc trên cầm cái thổ ngắt xe phô mô su bao cái hàng ngày mấy su bao yang thế nào những cô yang mà như những còn langsung cô yang mà kawan daripada các xe phô lấy cho tả mèn đó dùng xe phô lấy cho tả mèn đó như cô yang langsung sản tàu cũng như lượng bạc trên nó bớt lượng bạc trên nó yang nè ngày mai chịu chuyện giống như cô kẹo à mày sao như bữa lượng bạc trên nó không ngày kinh Nhật ba ăn khủ rồi trong nó ngày ứng xí dầu xia lalu bangun pagi bunyi token titit tutut nanti mày thầy chi pen đó yang sẽ chiêu đó cái dulu còn anak saya aja ngerti untuk
ekonomi seperti sekarang ini dah yang sia-sia ciu dah. Ni langsung kat nyin thổ ba nyin ba cô nhung cái. Nyin ka hiểu tanggapi me fan kat pet sa thổ le se kai song ma. Le se kai song nhiêu dịch chen ja pen yu kan da mungkin na nyi kat nyin ka thổi lượng bạc chen ba. Mo ban ja nyin hiểu pun ni yang na kan mo khổ này. Mo khổ này mungkin hay còn Santo Agung sih lah nyi kai thổi lượng bạc chen cái nhịp tụi nó ja thải ko một cái gì hả? Mungkin bài thong tỏ lại hả? Nhưng bữa cái nhịp tụi nó ja thải ko một cái gì này như xong cái thải ko cái jonder jin à. Tapi kan mereka kan satu leo yang di sini yang kau jangan daripada jika berkedok lalu juga saya follow itu tamengan saya kau. Cầm con như thế này di sini cầm con à? Santo Agung như lượng Pak Chen này sao như Pak Chen mau yang mana? Biasa pilih kat nyin ka thổ sang những lượng Pak Chen kok biasa như sao các bạn nhiêu lượng Pak Chen mau chuyện hảo. Dụ tới ngày dụ ban trận ghế, dụ tới ngày dụ tận phát trận ban ghế, dụ tới ngày mò. Cái còn các bạn này còn như dụ dịch Pak Chen mau to long ngày hảo tận phát đúng ngày. Kiểu họ ngay cả ngày dụ ngày bảy ban nhỉ. Kiểu ứng sĩ ban mấy trong chiều hả? Bạn đi cái pun dịch cả. Ứng sĩ ban mấy trong chiều dịch Pak Chen hả? Kalau hay còn Lucia chứ hay bắn nó hay tận phát triển thì hay còn yếu lưỡi các bạn. Liang ai mua mày cầm đâu? Liang ai mua mày cầm không? Nhưng mà liang ai lưỡi to tín hết đâu à? Liang ai lưỡi thải perusahaan nó. Ngay là vấn gì cả nhân thổ lưỡi. Liang ai khoái thải PT à? Đá xí tay hẹn ngay keng mày chi bay. Liang đá xíu tay hẹn nó khoái thải PT ngay. Ngay là vấn gì cả nhân thổ lưỡi. Ngã nằm buồn đi săn heo đi hả? Như con này trong ngã nằm buồn thôi xem hả? Xin tôi xe hả? Ngã nằm buồn đi săn lu heo à? Ngày keng mày. Hay bông bài mungkin na ko kuah lihat ko mbayo. Lihat sih kan tuh pun nyin lui do kalau yu lui pun nyin yang ada di sini. Lihat kan tuh pun nyin lui kalau yu lui pun nyin. Ama lihat kan mang yu lui pun nyin sih. Tengah yu lui pun nyin ya. Mau lui pun nyin meh holeo. Mau lui pun nyin dah tuh nyin pun citka yang di sini. Kang main nah kawan. Hidup ini biasa aja lah bro, jangan terlalu gimana ya, jangan terlalu kepo gitulah. Biasa hidup ini ya, kita tidak bisa hidup sendiri, kita membutuhkan orang juga, orang kaya aja membutuhkan bank kan begitu. Orang bank membutuhkan, coba nyingkat si Jun Hong, berarti kita modus kan Jun Hong. Cái modus kan Yun Hong padahal kita mau pulsi ya, yuk mau pulsi ban berarti kita modus kan Yun Hong. Padahal kita mau main nusi hoti tong lewat, mereka titong mah tidak sesuai yang mana. Jadi dia nyoi suah ni kangai komaan biasa lewat utang piutang pinjam meminjam itu soal biasa. Ka itu nhìn baru yang kongka yang hin. Các bagi ngay đồ ăn xì chuối, mấy con phen như các bạn, các chị các thải phổ sân thải tông căng rồi chìm chiêu đều à. Như li hẳn nhiên các ai còn lui sang xe, như cái còn lui sang xe ba, như bây siêu sĩ giống như nào. Như vậy phút ngay siêu sĩ li hẳn nhiên các ai còn做theo lui sang xe, nhưng các ai còn lui sang xe yang dah. Nah itu cerita kan semua itu adalah hal-hal yang sudah pernah saya lalui ya yang ada. Jadi an biasalah. An biasa jika tu shitkin coi yang thế Jadi ngang lihat như này theo lúa hệ này bị đó cái sinh ca sang hạt cái sinh ca đó cái này bị cho đã tiếng tỏi lý tới như này cụ thể à.แล้วมันไงcòn đồ tiếng tỏi những cái như này cụ thể. Lihat hiểu sáng như con dụ tao như sống như xin đó đấy à. Như sống như xin yêu à. Dụ như bị như mấy dụ cổ yêu hả? Như sống như rồi theo lũ ăn thầy à. Như bác mang tí gì yang thế nào. Cái đâu như này cũng chết chén si Kalimantan này sampai mai chiu của nhà tí à. Như yang baru yang khơi đổi cái như thế này. Khơi đổi cái như này bùng trời dân chung cái lượng theo thầy có. Chọ sang nhiệt lượng theo lấy chế chế này bổng phỏ này nhìn như thế.
Dan jinisan pun jin mai chiu aja ni Tuhan dia. Ni chưa hả các bạn hả? Nếu ngày mấy còn siêu ấy bà. Tại sao chứ tôi nhìn cái căn hẳn nha cho việc hay xe theo lũ chỉ như đó. Cái cho thải theo lúa chẳng là toàn một phụ kìa. Nhưng ngay hiểu phụ nhìn đó. Cái sản đó cũng cái cho khơi mà thải kiếm tiền sản tiền đó chẳng là tụi một phụ kìa. Các bạn kia ngay tôi bịa sát con nêu đó, bịa sát con này đâu. Cho lý ability mà sát truy tố lý chẳng là tụi mình chống phụ kìa. Dịch tiết ngày một phụ kìa. Tôi bây phụ kìa nè. Các cái sầu như nó đã xăm xì em à. Cái sầu như nó đã xăm xì em như nó vẫn phụ kìa như nào. Cái gì xí ban hạ cái nhãn tôi lù xí cái cầm phán cho nói vậy. Cái chồng ngay trong ập ạ. Kurang lebih chồng ngay trong như nào. Dụ giống dòng chồng ngay trong như nào. Như phụ kìa mấy. Tất cả kecuali yang kita theo lúa mau sầu nhân lôi. Tiếp tục mau sầu nhân lôi jadi cái tabungan mah còn 10 triliun na akan ada phụ kìa. Các ngài đồ phụ kì chúng ta Raffi Ahmad đâu nhưng các ngài phụ kì chúng ta Atta Halilintar đâu ngài đồ phụ kì lihat thông in là đi từ ngài mua phụ mà mình nhỉ đi từ thông in rồi theo lũ nhưng chỉ sĩ còn theo lũ nhưng là còn theo lũ đó để đi ngay con căn nếu à hắn điều tra cái hiểu sáng gì đi hạ chẳng baru-baru viral này cái chợ on mày miếng hiểu để sang chỉ mấy cái bu mấy 30 miliar ribu ya các ngành đồ phụ cái gì đó sao hết sang chân pondok chỉ yang hen baru yang dùng các cơ hội chặt na ai chiu cho khai xe theo lũ gì mấy lượng bà theo có mày xăm bà buông chơi ấy shit phản ánh chân chun có bọn đi tới theo phụ gì yang hen nhưng chỉ có cái thang các tôi ăn xe bà ghi ăn xe chuối à các ăn xe chuối các bạn hắn điều tra ấn mày miếng hiểu không Willy Salim à Ali dit bili nyisip langsa nyin ba chen pu ba su Willy Salim ali dit ngay cầm con đó su Willy Salim ấy xin cả su li to Raffi Ahmad su li to Atta Halilintar ko liao Hansu ka Sarinia Ali nyin ba Hansu jadi hay còn nyi trong gió sayang setara đó cái bộ xăm xì em đó có một sáu nhìn lui ra cái nhi yang to lui nhìn mà cái selagi nhi hắn mới nhiệt cây trồng ngay trong hen các dăm bao hà quay xí đồ trong hen đó sáu tổ hình như mà khi quay hổ máy mô trong hen đó có sáu tổ máy sang khay chú thơ phía sau ấy chồng bù lá chăn đâu trong đó đồ các ba nhưng mà ngắm miền trên đi gọn như các ngay còn đó chỉ mỗi giờ sai trang xăm ký chu đây nhiều con sạ còn loại ngay đi sạ thằng một thật phun khuyên còn đó ngay ăn nè thằng đó để đi ngay bác con cằn nêu các bạn ngay con cắn thằng cằn nêu đó để đi đấy nhau xe theo lũ gì đó như một người thằng đó ai trong các số địa bà lô trong thế nào các anh làm một tô lui nhìn cái giúp pesawat Hercules tan saya các lý do nhìn các đồ nhớ mang si tiểu kéo sai kiểu tài si cũng về phiền nó cũng những cái modus các cái lời lẽ đó các mang đi như các về nhân sĩ modus hả nhân sĩ modus hả như nhân sĩ modus tapi mau nhong cái tầm suy à như nhân sĩ modus đó mau nhong cái tầm suy à đi ngay con nhỉ đó ngay con nhỉ ăn to đâu để xe cày dia saya kaya ngay kon dianto ngay hang dianto dah jadi ngay đúc keo cái nhà mau đó makanya ngay bác mày heran nhìn cái chỗ mày theo lũ cái kia theo lũ cái bún xì chọn mà cái khiang à cái khiang cái lì hỏi à như trong cái lì hỏi à như hồ hiểm nhìn mà như trong cái ăn to lúi giống đó như hồ hiểm gì vậy Prayogo Pangestu ya Bang Long. Các Prayogo Pangestu ki han phải thị gì à?
modus dong meh modus dong belum kalau ngai pulang pasti ngai mai tanah lai ngai oi anh theo na bầu các tảng ngay nhìn mang chút xe à mấy còn như tảng ấy nhầm lô bóng ấy chẳng ai toàn một cái này nhìn mấy còn như dịch trả xe phúng nhận gì tảng ấy mấy còn như dịch thiếu xe phúng nhận gì dịch thiếu xe giả yêu chung gì tảng ấy các tảng ấy như nó chạy bằng chút xe nhầm lô bóng ấy chẳng ai toàn một cái này nhìn à ngay mấy còn phiền nhỉ ngay mấy còn phiền nhỉ các anh ngay cầm còn lý kỳ bấy đó nhầm lô bóng ấy chẳng ai toàn một cái như hay như đi đây như là như cả âm nhầm cái lấy à lý ảm cái lấy chẳng ai toàn một cái gì ngay trong nhọn tại lụt ngà mày xiên băng này đó mấy còn như dịch thiếu giả yêu chung gì nhưng còn tại những thơ ná báo nhắm lô bóng á cho ngay khủy tại cái lụt ngà nhầm cái lấy à ngay dịch giống dọn theo cái xiên đường hồ sao à mà nhá nhau xây phúng nhận gì thứ nhá nhau giả yêu chung gì giống hết trên này ngay mang dùng á kẹo tiêu ngay dùng á kẹp hay chiều như chiều miền rồi mang dùng á kẹo chạy những sông hình tiêu như đó ngắn lại chả kẹp hay những chiều như đồ miền rồi nhất xây giả yêu chung gì à jangan ngomong gede và ketemu ngai belum tahu ketemu nhé ngai sống mới ketemu nha từ ngai dịch ketemu như thế ta tất nhiên còn như tụi sĩ kia ở một lui à đi à nhá rekening như kiếm này kiếm nhìn bạn xem nào mà họ còn ketemu sáng sớm ngai mới ketemu nhá nhau kêu gì như nào mà họ ketemu như ba lúng bông ly sợi và mô tả kính phân áp bật theo đồng xăm trả đâu giống thế nào mà họ mang đi chỉ cả pun chỉ cả đồ chơi cổ cái pun gili hiện dịch giả mang đi hiệu ở sai là mày phân áp theo chiêu chuẩn thì mày phun săn mày thiện chỉ nghe chiêu rồi à ngay cáo ai pun nhỉ ngay cáo ai ketemu nhá nhau nhỉ mày xin phone nhưng mày sao Emily nhìn shit à tớ chiếu còn ai ketemu yang hen kamu takut anakmu baca các tu họ còn thung phi thiệt của đâu à ngay chăng như tặng thằng nào bảo chỉ các tu họ còn lết thung phi thiệt của đâu à các lượng hạt còn ông pha bài như vậy nhớ xỉu về tảng theo na đó muốn cái nhớ xỉu về chọn bọn ảo đó nhớ xỉu cầm tàu ngắt theo na đó nhớ xỉu về tả chọn bọn như các tân sai xỉu về chọn bọn ngay khổ gì bây giờ tại nhị ship hạ thế nào tại nhị ship hạ tảng theo na hay còn tảng báo đó ngay xem là phiền nung như chuyện này kia tụ sen phiền nung mang tá sen phiền nung như chuyện này kêu hiếu nghèo hòn à các mày nhìn các bạn chỉ các mày nhìn ngay chẳng phiêu nhất thao na này bảo à phiêu nhất sao này o à tụ phiêu ngay sen phiền nung như chuyện mò hòn à kok makan hati naikkan banyak Mukju mulung kok makin hari makin banyak mấy musuh mulung ngay mấy cái mày lên cái lấy xây cái sòng ngay mua lui gì à musuh ngay cái như mấy cả ngày mày ngay cái như mấy cả ngày ông hên như pha khói gì à ngay cái như mấy cả ngày ngay mấy cái như mấy cả ngày cái ngày mua lui à ngay cái ngày mua lui giống như là mua lui ba cái ngày mua lui ở mấy mỹ cái ngày mua lui ba mua lui họ shit ở trong đó
cái ngay bởi GC còn họ li ability trong hiện đó như bởi ứng số cắt ngay đó bởi ứng số cắt ngay ba ngay bởi căn bản đệt ở trong như bởi ơi số cắt ngay bởi ứng số cắt ngay à bởi anggap ngay musuh anggap ngay manusia nyi mulai kan modus kok jadi marahin saya ngay me marahin nyi kan mun ngai kok makin hari makin banyak musuh mulung nyi kan yang mun ngai kan tapi ngai ba ngai fan ngai kan phải tập nyi ngay mấy kiang musuh mấy kiang anto lượng pan musuh jit xe cây gi ai nau ngay ai lượng pan hin ai cả ngay ba các kia cái sang sẻ mình ngay sang sẻ như thế mình ngay sang sẻ cái nau ngày mình ngày nau ki nau ngày cái ki musuh hi ngày mình ngay musuh hi gi wa jadi ngay kiang mai chi pai na dia ngay mun nyi sen jit ki boy ya lihat, ini kan kok makin banyak musuh kamu. Tetapi yang perlu kamu ingat, bukan diri saya yang memusuhi mereka, mereka yang memusuhi saya. Untuk apa saya takut? Bukan diri saya yang membenci mereka, tetapi mereka pembenci itu yang membenci diri saya. Jangan ada kawan. Jadi ngai yang main, kan kinau ngai, mengai nau kia jangan. Nyifun min ngali ki bayar. Nyifun min ngali ki bay mau sian jangan hina. Jadi ba ngay bảy kiang này mà với mày hôm ngày kiang ngay tôi mua cả cái chân xíu ngay tôi mua nấu cái nấu ngày rồi nè cái nấu ngày được bảy đồng phân ô cái nấu tổ ngày ăn xa cái còn bây giờ hình cái chỉ chung lấy cái cổ men nào lại ngay mình nhung sắp đấy cái cổ men nào lại jadi ngay kan berarti dalam arti ngay cái clip ngay kan udah siap dia ngay siap campur ni komen ni cầm komen ngay juga komen ngay sada ni juga udah siap oh yang kamu ladeni berarti kamu memusuhi dong mèo lihat ngay kan hiểu thụ xì nhìn ngay hiểu thụ xì nhìn jadi ngay tu memusuhi giba ngay phải tập á những tí dia jadi kahai kiosa jika mau tuh ya komentar kan yang baca komentar saya tentunya ngay baca loh kan nyohin mulutmu akan bikin kamu celaka nyika halai ngay tu mày ono chin son liung này đó nyika halai đó cả halai bagi ngay tu Tuhan thật sự chuối à? Như tu thật sự chuối bagi ngay yang hina dah. Mới còn mulutmu akan membuat kamu celaka dah yang hina. Nyapa tu kinsat ba. Le FB nyapa. Kan mak jomber ba nyapa shin hide FB ba. Dia share kai lên nyakung tu kin. Dia nyakung nyong kai nhớ cũng cho đồ cảnh sát và nhớ thay cho tổng thống mà như ai còn ăn lẽ là này là thuốc chịu chung như là này ya nhớ như vậy akun siluman mau kaji boy yang hen mau kaji boy akun siluman yang hen xong liên tục cả mà xong ngay còn bây đó lặng xuống dưới miền ở bên nhìn khỏi để nhớ nhưng mua cá chỉ bóng đi bảy chi nhìn trưởng kẹp làm kiểu đồ xe để nhìn mua à ngay mang đi cả như các bảy bên nhìn các tả xiết mua gì à mấy còn ngay liếp đi ăn kiểu liệu chít nhé nào à ngay chiều mang du nhìn còn lấy tảng ngay mang du nhìn cầm bóng tảng thân áp bảo ấy nhớ nhưng mà mua cá chỉ bòi như là cún xì lù bán không hết như các anh sẽ ngã về xe na sẽ chẳng lên à nhớ chỉ bay miền như xem sọt chẳng này đó. Kalau ngomong jangan macet-macet seperti sinyal di atas gunung. Ngali sian sang sang mày họ lộ水天à. Nhưng mà chỉ bay miền đó như sòng ấy cũng ấy tảng ấy hạng ấy. Cái tảng ấy như nó giờ Tuhan mang chút xe à. Tuhan mang đi bữa sang đó à. Mana beraninya
naikin gue. Ya HP aja mai kan tulalit HP kan tulalit HP dùng máy chip ấy camera đồ mò các tí mày dịch GB đâu các dịch GB bây giờ xong xong clip là như tiền chi họ nhớ tiền chi nhìn ba ngày cái như còn tô môi dùng cái dịch GB HP à phải mai cái bắt ấy rồi lưu ấy rồi à truy mò xì rồi đi à mày giảm nó hắn dùng cái dịch hắn dùng cái trong cái hắn dùng cái lượng G HP 3G HP à nhớ cái HP bao này sang thì jelasnya ini tetap Gamsong lah jelasnya Gamsong ini Gamsong mangai pun yang dia jangan ngomong gede dulu belum waktunya lari meh waktunya lari apesmu belum hari apesmu ngay mấy còn như thằng nhí lý hà lối aja nhí lý hà lối mấy còn hari apes nhí lý hà lối ngay nằm tăng nhí ngay nằm tăng nhí lối chân ngã trôi à nhí lối chân ngã trôi à dia ngay nằm tăng nhí ngay tô phát nằm tăng nhí à kan belum hari apes kan mấy còn hari besok atau lusa cái nhí lối chân ngã trôi à kamu belum tahu cara pakai FB jadi nggak ngerti naikkan ngay nhá nhưng mà là trà thống à đủ bằng đi nhí xong đâu nhí hiểu còn bây mua bằng đi nhí xong đâu bị alo mua chẳng tay chồng giúp đâu cái tay chẳng tay bằng đi xong rồi kinh cầm còn bây à cái gì xong đều đấy đó nhưng cầm còn bây có nhiều ngày mà nhiệt điều gì nhà mê chi rồi cái tụi ngày điều nhà mê rồi tungguin apa pasti ada waktunya tungguin aja pasti ada waktunya ngay báo tình như báo tình thật kiểu leo nhưng tình các chặt điểm chúng aja bagi ngay rồi thật kiểu mới còn tình như cái dịch lòng nhắn nhà mấy như mình tàu tại chứ à như mình tàu tại chứ à nhà mấy chi ngồi nhỉ như mình tàu tại chứ à tunggu cái dịch nhàn liều nhàn xăm nhàn đâu tình như chuẩn đâu à các ngay tôi tiểu nhà mê đâu ấy ôi bác ly hả liang ngay bác nhận theo ngán nhận theo ngay ngán nhận theo đâu ngán nhận như chân ngã trôi à Alung kok takut nggak berani naikkan dia. Kimo kamera cái cầm xong đó ngay pun cái ship cái lô mỹ có liều dịch phai à cút dịch sinh xăm phủ ship cái lô mỹ dịch sinh xăm phủ dịch phai à cút có liều hắn yêu nặng hỏi bạ trên lui sổ phủi lui à cái cầm xong rồi đó hay cái cầm ngay lôi ngay ly trong hình đây kiểu này tặng thằng nào bảo đó ngay làng xuống mấy dịch trả trái theo ngay khủy à ngay khủy dọa cung à và kết xăm thời thông theo chú người xí à mấy kan ngay jangan banyak omong cái nhớ phải HP wa mau kamera lihat nhớ phải HP đó ăn xong xin điện tiền chi của là tiền chi của như còn cái chú chèn cả một chèn ba như con đó tiền chi của như con đó hay ngay mau kiang quá mungkin mah hiểu phiền đổi nhìn chúng các gua aja kan như chèn này à juga chèn ya juga chèn ya rồi chụp đi xong hả
Mới như paket như nào, như paket như như mau paket đó nè, như paket như một chút sẹp à. Cái nhá nhau mua cho theo lùi nhưng còn bây còn là một chút đồ hành sẹp à. Cái nhá nhau khéo chỉ nhưng còn bây à. Ngay xin ngay còn đi ạ. Chín xuân liều rồi đó. Cái nhá nhau khéo chỉ nhưng còn bây đó. Cái này mua cho theo lùi nhưng mua dùng người nhưng sẽ là bảo chẳng tả giá ơi nhìn ra. Sẽ là bảo chẳng phá xa lỗ thay lỗ mày nhìn ra. Sẽ là bảo chẳng cả giá ơi thổ lùi tả giá ơi đó. Cái như Phật tổ ba ngày chỉ tổ ba. Ngay chỉ tổ ba ngày chỉ ăn hot cái lên nhờ khéo chỉ nhìn còn bây à. Cái chuyện hot nếu mày cả lấy tiêu khéo chỉ nhìn còn bây giờ mày bảo khéo bạc cụ đã khéo bạc còn thấy bây bà lăn xí à sẽ bảo tả chẳng tả cái giá ơi à. Nhà mày họ cái lỗ thay lỗ mày cái này tả cái lỗ thay lỗ mày bây tạo là tả kẹo rồi mà cái ba cái mày bây phá xa rồi nhà mày nhiều các phân nhân chỉ ba phân nhân tả ba phân nhân chỉ tạo kẹo anh chọn à nhiều phân nhân chỉ mà phân nhân chỉ tạo kẹo anh chọn à nhà mày cái bù xin xăm xì theo mà xin lo ai tao hay cái bù khai gì mày bốc bật mũ kẹo à bây sàng chiêu à mày xì men bẹt đầy chọn à lâu lò phù用啊，lâu lò phù用因未識嘢呐，lâu lò phù用未識嘢呐，咁啊30-40歲嘢呐，本家700歲婚姻自打叫人咗呐，係個บุคคลเด็ดไปอ้อย啊，แกป้าแกแม่ถอลุยอ่ะแกป้าแกแม่ถอลุยถอหมอแกป้าอยู่ติดธนากูไปน้องซิมาบุปังหาแกป้านี่สองcái你想了佛有用嘅人就冇用嘅人高安，你個係想嘅，你個係想嘅先有啥突有數嘅人嚟啦，突有數嘅人有啥精靈嘅人啦，何冇樣去做人啊？佢個嘅把頭裏頭冷拆人，都咪冷拆人，咪兩條冷拆人啊，嘅把冇本嘅，嘅把跟冇本嘅，佢跟係頭5,000噸跟。mấy tổ theo dân cho nó 3,000 tuần cái điều shit của pi cái ba mông bún gì 1,000 tuần nhất theo nó của giúp bộ bài đồng sim nó bút bằng hà cái kanker stadium 5 belum sembuh ya mẹ cái còn leo phò các bạn cái ba còn cái sang chín son liung đâu à nha mấy chiều như một sang chín à nhưng mà còn như sang chín à ngay khi đó ba chơi li bạc cút ấy hay nhìn ba mòn soi cái cần chơi bạc cút ấy đó ổn định mau phe mắc cút hay bạc cút sambas uncet như nào cái cần unsa nhìn aku ingat lagi ya makanan kamu juga tawarin mày tawarin aku takut perutku sakit hay là như kan nghèo xịt đi đâu đúng xí nhìn như nghèo xịt đi đâu đúng xí như bà lính mẹ cái ở tăng đi đâu vật tệ phần cái 3,000 tuần bây giờ có bù dính nhầm hè này đó như xịt cái đâu hay là như kan xin tận đi đâu chẳng không ai kan chẳng đúng xí suka aku dong marga aku tapi nyelewa môi dùng ngày chín sẽ bảo chẳng đại gia ơi chín à nhất đại gia ơi chín này đó hả mà nhele đại gia ơi chín à nhele muốn khem kiểu chín năm rồi đó mà hỏi cái bát thổ lui thổ mò đó cái ấy bà lòng cái xin nhân tạ bộ lá léo phong cái xin nhân tạ bộ lá cái xin nhân tông bộ lá sao cái mấy thổ lui thọ giống cái thọ sang bạ chân được bản tốn thọ đó mỗi cái cầm a này cái cầm hi cái tim này kiểm mất thiền dữ rồi 병 phổ sau bụ đâu ạ ở 병 phổ sau bụ đâu ạ shit đôi shit hổ à
shit li đâu phum mày à cái khăn thì này hầm cái mê cái ba đâu thì bà lòng ở tăng sản đèn đâu à tôi sẽ đủ mày à tôi sẽ đủ mày à mỗi khi như thân lạc có rồi à mỗi khi như thân lạc có rồi đó thân tầm bà lạ thì con ở bên tít châu nhìn ca châu con xoay ra họ khi thân ghi thọ có lòng ra họ giống như này đó nhắm mà hỏi cái bác thổ lý thổ trên tuần cái bác một buôn nghiệp cái sắm sửa thời là của bên ông xin một lọ bim bụng quần nữa để dùng dùng ngày nhìn mà đấy nhau hết để mua dùng ngày nhìn nào cái bác hắn sang cái cầm nào biết nào phui thì cái bác sai thì lui à như baru mau dùng cây nhìn tukang modus cái ba hắn sang à cái cầm nào biết đây à cầm nào phui bác xã tuổi thì lui thì thiệt đi kia mà như xong cái mang đi cái thiểu cái lui đi cái mệt mày mà cái xa chiếu à xa chiếu tụ kéo tá thiên cứu à xa chiếu mỗi ta kiến tụ kéo tá thiên cứu đâu à đi chào thiên có môi tròn à đây du chuộng hay xe có cho nó bục kha trần bục kha không được mua à mai bục khéo với sang chiêu à yang kamu ngomong tadi ada harinya apesmu liha mon kêu liha ngay cùng nhia apa yang tadi ngomong ini liu chiu hỉ loi à liu chiu hỉ loi ngay cùng nhia muốn khéo kéo như là bảo tải nhá già oi vậy nhà ba hắn sang nhị thì lui thì thiện ni kim gan cô lý nhị cả nhà mê thổ lui thổ mò nhị 병 phổ sau bù nay lưu hỉ loi sau rồi đi kiểm sát tay này đấy à nhị kiểm sát tay loi pin phạ đeo tay loi à mẹ em đeo tay loi giống như nào như chồng ai hạng ai trong hen nhá trong như này phung nhận gì rồi hạng ai nhá nhung giả diêu chung đó ngay biểu như này chiều như à nhá chiều như miên à kiểu mong kỳ ta ra kiểu nó sẽ ngay cổng mày đồng xí và du dịch nhiệt ba như bị hàng xoay lũ ngày hàng xoay lũ mày còn du dịch nhiệt tận như tận thật kiểu à du dịch nhiệt ba mày còn du dịch nhiệt mày còn cái dịch nhân là tao có lượng nhân nhắm như mình đào tạo xí nè hay như cảm á cá hàm như chú loài eo em à như mô lưới như còn ngày thằng ngày kỳ lưới nhỉ như mô lưới như còn ngày thằng một tận nào thật kiểu à các tận ngay lộ hết đủ ngay một ta ya chi ni tapi oi tanya theo na bầu ngay mô tả ya chi ngay mô tả ya chi tả hà kê muốn tả hà kê yang à tapi ngay tanya theo na bầu thấy không thấy ăn chăng các cung sĩ săn nhìn chân bu bận hải nhìn bận như tả sĩ chiêu vậy à săn kiểu dòng cung sĩ săn tả sĩ chiêu chúng bạn còn xuống cung sĩ săn như tả sĩ chiêu la lai cung sĩ săn như tả sĩ chiêu có lì hắn đi ở bên đây tàu bật còn cung sĩ săn mà bảo ai cung sĩ săn như tả sĩ chiêu à cái đó nhìn bận hải chân bu bận như tả sĩ chiêu nhìn mà yang mai baca agak nggak bisa kan ni sia-sia aja lu mau thua suai ni nak kan ni sia-sia aja tu mau thua suai ni nak kan hiểu sia-sia nhân ba nhìn giả con xịt nhé ba con một mày xịt lại hầm còn ngay đó ơi
chẳng ai thuốc nhá comment ạ nhá nhưng thuốc mua xuôi comment đó nhá thuốc mua xuôi comment ta ra đó ngay yang ai thuốc à ngay yang ai thuốc nhá comment ta ra ni ba sẽ lo ngao liệt chỉ quỷ trong ở đó như chúng ta có chỉ quỷ trong thế nào như cái tầm bả lao chúng bu hết rồi nè như sẽ là bảo đại gia ơi như thế như cái tầm bả lao chúng bu hết rồi nè sekolah dulu sana men như sẽ là bảo như sẽ là bảo đó chẳng đại gia ơi như là cái còn như thằng nào như cái tầm bả lao chúng bu hết rồi nè dịch thì cái ba thầu lấy thầu mò giúp thằng nào cũng phải nong sim bị bục rồi tạ đâu phải tạ nhỉ mà gặp tầm bả hết như gặp tầm bả hết rồi đó trong tầm bả trong thế nào đó ngã ăn kiểu mô tả thông như nữa ngã chịu ăn hỏi ăn kiểu mô tả thông như trong thế nào đó cả lâu cái đâu kia học đó như hàng ngày ham kia hàng ngày nhưng cái xong cái tặng ấy à như lượng sáu xong này như cả tầm bả không là lượng sáu xong cái tặng ấy à ngay ham như lượng sáu xong cái tặng ấy à như cả tầm bả lượng sáu xong cái tặng ấy ngay ham như lượng sáu ngay ham như lượng sáu cả tầm bả xong cái tặng ấy à ngay ơi còn tầm bả la đâu mấy ngay còn nhí cái tầm bả la cho hung thị à nhí cái tầm bả la cho hung thị đồng hung thị ngay chỗ chân bụng bên nhí hết nhí đồng sao sẽ là bảo chẳng tạ giá ơi ấy sẽ là bảo chẳng tạ giá ơi đó nhí đồng sao ba nhí đồng sao xong ấy đó xong ấy tạ ngay đó ngay còn nhí kỳ tố khang tả ngay còn nhí kỳ tố bùn xì tả ngayเพียงนี้เป็นแล้วล่ะเป็นชุดเกี่ยวบัวล่ะหรือชุดเกี่ยวล่ะยงชุดเกี่ยวล่ะนี่ว่านี่หลงซาว่าเป็นชุดเกี่ยวบัวล่ะยงชุดเกี่ยวngayเพียงนี้หลงซาเป็นชุดเกี่ยวบัวmulut ngai beda sama modus lah jangan cái nhí sang cả tầm bá là đồ khiung hài như nào như khiung vụ hết ngay trồn vụ vẫn như lòng ra khiung vụ hết à kalau ngai udah ngomong tunggu hari apesmo nya nyong ini này nya nyong ini này mày không xích xì ra nhông xoay lạnh chạy nhông hin mà sao hiểu cái gì apes còn tunggu hari apes thật kiểu một mấy còn ăn kiểu lý hạ đó sao xòa như mua lưới hồi tròn nhà mày như mua lưới hồi tròn như còn sản tòa cũng thằng sản tòa cũng bởi nhóm cái bởi kỳ phiếu với như tròn này giờ hay mua lưới hồi tập base ở kiểu lưới tập base bằng trên này mà khun tiền lấy hả như khun tiền lấy hả ở khun tiền lấy bằng trên gì à anh ấy còn sản tòa cũng thằng sản tòa cũng bởi chỉ bên như xỉn bạc trên cái như khỏi đi tập trao lại như khỏi đi tập trao lại ngay bởi sáng ngã lò cả xí bên nhé atau như chỉ đầu keng như chiều keng atau như ở bên tại này không đó như cái tại nó chả số giờ ngày một phần nhân nhìn là đó số là một phần nhân nhìn đó thường nhé lý chung nhìn đây như photocopy các bản trong này à photocopy các bản trong này đó như you kui lui bikin rumah buat orang ini makan aja modus như photocopy các bản trong này bagi ngay Tuhan thật tidak
Penjit hatap ah otiu ni. Penjit hatap ada otiu mian tiu. Hati-hati aja. Lihat dah hay còn như chỗ đặt terima. Như đó như sen liền như xíu liền ngang ấy đó. Cấp đi chi chúng lên dùng muốn như tạ ô mò như là chúng nhá bục khai du chúng lên dùng muốn ngắn. Như chi liền nhất thao na cũ như tạ cái chót như đó các nhưng họ lý chỉ lời tùy ngày chúng lên phun này piong là. Chúng lên phun này piong như tạ chót này đó. Anh nhưng lời tùy ngày. Hay còn như mang liền tàu cái tít hìa đó như mang tạ chót đó. Như bác bằng hồ còn nền tăng ngày sáng sẻ. Bác hồ còn nền tăng ngày tùy ngày sáng sẻ đó. Như xin liền nhá cung phu, liền nhá nổi cung, liền ở asa chúng lên phút này biết ngày của người thằng đó như tạ chót nào đó, tạ thon nào đó. Anh nhưng họ nói tùy ngày. Như ăn khỏi dưới lời tùy ngày à. Ngay mấy cái nhé xỉu tặng hết theo nào đó, xíu mới nhé xỉu bó trùng đó, bó trùng nhé xỉu bảo tội không thế nào. Như xin liền nhé cung phu xin liền kẹo ấy à. Liền nồi cung đâu à. Liền nồi cung, liền phi to. Xả chén đâu rồi, họ đó đấy đâu à. Ngay nggak perlu latihan lagi, cukup temunya aja. Kan nilai tu ni pas siapa pinungan ni kau aja. Nilai tu lihat tu pas siapa pinungan ni kau aja dah. Kan ngai nan chuli à. Mà đi các mang tùy xỉu à. Cái tùy ngay như đó khỏi đi chung phao tặng rồi à. Bỏ tàu bom không bong xỉ đó. Anh em khỏi đi lấy tùy à. Nhớ trong phút các bông nghe tiêu tổ kêu như vậy mà lấy tùy ngay. Các bầy siêu xỉ nó là các bạn hả. Các mấy cũng các mấy các hả những cái mình đỏ ngay tu phá xa gì hả. Cái tùy ngay như đó chung phao tặng rồi. Bao trả hắn bong xỉ đó. Jadi chúng nhớ là ô xỉ mang ngang này sẽ phô chỉ đó. Bất bông nghe tiêu tổ đồ. Bún các bông nghe tiêu tổ đồ bình theo như là như đồng bắn xỉ đây từ ngày. Như ấy ngay nggak ada kungfu, nggak ada jurus, cukup temu baru tahu aja itu. Ayo kawan, lihat gisi an bakaran jenggot atau an kebakaran udah. Thật kiểu và mấy còn ketemu, nhớ mấy nhí tiếp hàng ngày ketemu nhí mô lưới giờ mày ông xí à, nhí mô lưới giờ mày ông xí à, nhí mô lưới nhí còn mấy thằng, nhí mô lưới ở đó, ai còn mấy thằng. Mỗi khi như mô lưới họ lấy chim ngay đó, anh như còn lý đó nè thì chân thắng nhất là cái nên như 병 chuột đôi, nhất là cái nên như 병 chuột đôi đó nè thì chân bởi to sọc bản tụ như đủ cung như lấy chim ngay à, như còn lên nè thì chân thắng, lên nè thì chân bao bởi bản tụ như to sọc với đuôi lấy chim ngay, bạn nhớ kẹng đó nhớ nhung akun siluman nhung đó. Nhắc chẳng mà tin cho nói à. Ngay tin cho nói ngay chít hay ngay ảo thon kìa. Jadi makanya ngay hầm nhí xin liền nó nhá bú xin liền sang thung phi thiệt của đâu đó. Nggak perlu itu semua, tungguin aja waktunya. Ăn chăng thằng lỡ. Ăn kiêng như thằng đó ngay là không chở lo kem tủ sỏi à. Ăn kiêng là gì đang gì chặt lấy bang ăn kiêng. Kalau hay lấy ship xa đó ambil tanggung ship xa như tay ship xa như là co đeo tay nói hành dư mẹ xa hành dư nhà ba tay nói nhà mẹ tay nói đó nhà ba nhà mẹ tay nói mấy cái hà bà ngay tả xí cái lại rồi trong thế đó. Mau temu kamu nggak perlu kasihmu harinya.
nggak perlu kasih mu harinya. Oh, nya gì xin nhịp phủ phủ lim lim lối đi sổ sát chẳng hả? Oh, gì xin sĩ của ngày tê gì xin nhịp phủ phủ lim lim như lối đi sổ sát chẳng hả? Cái nhắn của bị nhân tả sĩ các bạn. Như lấy phủ phủ lim lim đó như sổ sổ sát chẳng hả? Hắn của bị nhân tả sĩ. Gì xin như lối đi như lối đi sĩ của ngày tê chẳng hả? Gì xin còn như lối đi sổ sát chẳng hả? Các háo của nhân tả sĩ lô. Như lời đi tổ thét trong hình lý cái nhìn tổ thét đã lặng xuống đường phố sao vậy siêu cấp bảo thoát lặng xuống đường phố sao vậy mua cảnh sát lấy giỏi cảnh sát là mua lấy gió cảnh sát là mua lấy tiêu muốn mua lấy tiêu ổn ở những người kỹ tổ thét ở trong hình nào ở nhớ gì ship mấy phút ngày tì như lấy tổ thét như lấy đi cầm bung tủ lý tổ thét ha các mình chỉ lấy còn như hiểu theo đồ máy đúng gì trong như nào biar langsung di depan mata. Oh gì sih di depan mata như tủ sĩ kia như otang bakso ha. Oh như otang bakso otang bakso cầm con văn nga đủ ha. Otang bakso ba cầm con gì sih còn như shit bakso gì sih depan rumah ha kayak tanah. Oke depan rumah ten. Oke kita sabar layan ya. Ini sih bakso tuh cầm con ba. Pen nhi biasa kan hay có bakso urat dịch bón yang leng ban na pen nhi sih dong sih nhi mo lui ngay chẳng nhi sih ra. Nhi sih bakso mang ti nhi mo lui anyong hen. Anyong còn aja cái bi benan này ha kawan ha. Trong mona ha. Cái anyong còn bi benan shit bakso tuh kong shit bakso atau masih kong tunggu di depan đâu như nhân shit bakso gì sih mang tia nhong hen như vẫn còn như này thôi ngay nggak mau yang lain cuman mau tanya tentang Pau udah modus mesin omong gede. Gì xí như trồng cái phôi bạc cung này thì là như pa li pa bòi gò là luôn như tép hay là nhét kiểu thon hạtกันnhét kiểu thon hạt là lu siêu mi như cắm nhìn giòn sang là như kiểu hiông dịu chèn nè sang như kiểu hiông dịu chèn nè như thân cái phôi ngay xịt kia biasanya kami còn như punya sụp mấy túi ai hả còn gì xí còn như về tạ thôn sekolah dulu di sana ngomong seperti anak 5 tahun. Ngerti như còn các palipai đi pai tép hai hả còn loại thì đây bạc cung này thì đây hả nhớ kiểu thon hạt gan nhớ kiểu bị thon hạt gan nhớ kiểu bị thon hạt hả còn mấy như câu trả thầy ban mà gan thì thầy ban này gan thì thầy ban giờ đi gan mua chọn hả mua chọn giờ đi siêu mấy mang tiếng mày nhì gan khi mình như là như lung bông những cái bạc cũng ngay xin mèo thì hai đây nhìn hả như biasa bị cùng những cái kiểu lắp trụ cái lele ấy hả aduh kawan cái như juga những ai jurus yang hendak ngay ba anh yang là gì sih ngay ba như kan chín chiều như chín thì hỏi yang đó tại vì ngay ba chẳng ngà thời gian cái nó mới còn nhiều yang này đó nhưng mà mình nói như xin thì hỏi đó nhá nhưng mà chỉ bay miền akun si luman dan nilai gak tahu lah ya ngay nggak mau layan cuman mau harinya mu nggak ada di kalender hay là các mấy chồng như nhau punya sub metu ya ví dụ như hari sial ví dụ di kalender nah
abayo kalender na các mẹ chồng như thân tuần đi cho hải như làng xuống tiền khoai chú hết abayo nhá hari sia là abayo kalender cái na cái này nhung hình sama cái bên đó sẽ các thời gian cái mà ăn ngà cái tận cái của mình nhá trong ngày chỉ bay biển kiểu bay hạ bay sao bảo mang kêu tại gia ơi nhện nhá gia ơi đồ hành mày nhẹ nhẹ nhong hình nhẹ lấy chi mà lồng chén như sao các mà lồng chén làm như ham mà lồng chén giống như nhong hình busin sầu cột ly cha kiểu đồ thon này chả nhưng mà xem là pin nông như nhá cái tí mày như mày su như nãy chưa như mày kỹ tập như nãy chưa rồi nè nãy chưa rồi đó nãy chưa rồi tùy à lùng trên à như nãy chưa rồi đó tùy à lùng trên à comment cái vấn comment cái ngay bảy bà lá sợi như comment to ngay bảy bà lá sợi cái mình nói ngay bác tí cái này sao đó cho mình ngay bác mày thì tôi gặp cái cổng đi đâu tiền chi bay ở đó mà ngay đó chỉ đồ ngay han đồ ngay lại anh đấy nhưng mà tiền chi nhìn là đó lấy nhưng mà tiền chi nhìn đó ngay trường ngay han đồ ngay lại anh kia nhưng mà nggak perlu ngomong yang lain tinggal tungguin aja merah thuốc chiều chung nha thuốc chiều chung nha là ngay thuốc chiều chung nha ngay thuốc chiều chung nha nhưng mà xì thông như nào ngay thuốc chiều chung nha ngay thuốc như là nghe là mấy là như là lồng chín thuốc chiều chung nha nhưng mà xì thông như nào ya perlu ngomong yang lain tungguin kiểu đi vào cơ hội chú sẹp mỗi nội chú sẹp không nhìn một lấy cả ngày kín như xăm bạc chân dùng là chơi cỏ cái ngày mòn tôi lấy như một thổ to hay của máu xăm bạc chân kín bên nhị bạc chân là chả nhớ lại kể tình kín bên ngày hay nhung to xí nhỏ dính bờ ngày được cái phân phối chỉnh nó sẽ phơi thuộc xuôi như thế nào nó sẽ phơi thuộc xuôi nó sẽ phơi juga dùng lưới cái bộ khai dùng lưới phổ lưới sủi lưới mì lưới xoài lưới jadi nhiều kí bên nhị to đó kí bên nhị bạc chân hồn nào cái giờ này cần như là không transfer ngắm mà sinh ra đây lo cái nhá mình cần như transfer ngắm mà sinh ra đây lo jadi cái như kí ngắm mà sinh ra đây các ngày kỳ bả chân bên như mấy Indomie miền shit ngày kỳ bả chân bên như mấy Indomie miền shit à thế chăng à như liệu mắt của ngày cắn hành bẻ này hả ngày chiều ăn hành à là bên ngày hành bên như lấy bả chân à bên như bả chân lấy gì sử dụng mấy sang bao phần này shit mấy sang bao miền này chủ ở trong đó kalau nhung như chim à lùng chim nhung đó ai tại cái theo na bao nhung đó như ba nhá bù xin mà ở thùng phi thiệt của đâu đó thùng phi thiệt của những phải lấy chim gì rồi như phân trái liền nhá số nhìn ba như hàm nhá số nhìn ba thu chiếu bên nhé hàm nhá số nhìn ba thu chiếu bên nhé đó anh nhang lấy tùy ngày như thế nào chẳng lấy chim ngày như chiều kéo khảm hồ đó mấy cái như lấy từ ly tết còn tặng áo theo na bao tôi cho những cái tả kẹo không thế nữa nghe tả kẹo không thế đó tả đều là tả kẹo không thế nào jadi mấy còn tả sáng xe nào nhớ rồi cái như kia ngắm mày sinh ra đây hết ngày kia bên như bạn trên dùng họ là không nhau thế bên như mấy miền shit bên như mấy sang bao phở này shit bên như mấy sang tịt suối mấy sang tụt chiều shit ở trong đó jadi một tem ly tịt mèo sauce li liêu như nó đó
Ngai ba ngsi yo kong nya myang mai sa yo da la akun siluman ba chen pu ba ngai ti nai sa la akun siluman ada ngai ti chen pu mai sa ni chom mai akun da ngai ti ni nai sa ni phen ngai đó ni juga ba sang hàng này ba mày hiểm ti yang đó mày hiểm ti bởi cái nút ba cái sợi cầu xịt cái yang ma chỉ caca pun gi kau yang chỉ caca pun gi kau jadi dia mungkin dia itu berpikir dirinya pintar. Dia sangka diri saya itu sudah tertipu, tetapi diri saya itu pura-pura bodoh dan juga pura-pura tertipu yang ini. Theo kawan. Ngày ba caca pun ni hiu to, ngày caca ang đi yang ada. Ni men do ni ba xin jin leo yang. Ini jam terbang wah han se kawan. Ini jam terbang ada han an se ngai jim ha go yang da ngai ti nye mai sapien ya. Ngai ti yu mai akun pien mai akun à. Ngai si tu chang à, ngai tu jim ha go yang à. Ni song sin mo. Soalnya biasa kita sang dia yung kay nye ti dia foi masa akun miang mo dia masa mo. Ngang si ni si ko ngai thang. Ngày mai tổ ti với một ngày ti điều như này ngày gì tụ cha ngày một bên này những cái character cái ngày con cái xia cả liên sĩ giống đó ngày chút tí cái này sao ngong gì mà coi giống đó ngay lụt nhím son đó ngay chen li ngàn sún phung nhị giật hạ phong ngay lụt nhím son giật hạ son đó ngay chút son cái này sao liệu nhưng mà nó cả lên à nhưng mà nó ngay cả lên à các bạn. Số chứ ngày hôm kia lấy tùy ngày đó cấp trong bản như tạ thân nên nhưng phải lấy tùy ngày nhằm cái xin liền mấy cái hả ba nhấp ba nhà mi như tại lấy mấy cái hả ba xem nó ngày tạ sĩ như này sẽ phổ à bây giờ trong này nhung thế này nhìn vào ngày bà cái ngày tu cho tu hâm đồ mà ô xí mang ngang nhưng tu mang cái thành gì nào hả. Selamat sore guruku. Sore. Cậu buổi chút được handset à? Cháu xin nghe photo, cháu xin nhắn xin komentar nghe. Xin komentar với cuman nghe ba mới chơi gì Rồi chỉ cần chỉ đó cái xin cái chế độ kia都请强好请没有的kamu chịu dễ ngay chịu dễ ngay tí cho ngay chịu dễ ngay tí cho sẽ ngay chịu dễ ngay hiểu mình didik ngay chịu dễ to terdidik cuma ada daripada kamu sih chịu sih hiểu mình didik cháu li mua sih chịu nhưng ai hiểu mình didik cháu li mua shit chịu như này đó, ôi hiểu cho gì cái bản ngũ tan mà, muốn cái này shit chịu những cái shit chịu chui nào ha, đấy mua shit chịu như đó, bị lấy shit chịu những chú cô dè, mua shit chịu sẽ cái shit chịu à, bởi ký cô dè như thế nào, lông tạm bà la. Ampala lip senggol kamu terus. Ni còn cái thằng có nhiều sao còn đọc cho lip ấy nhìn đó, nhiều con cái lip ấy nhìn. Nhưng ai còn nhìnว่าmột blog cái này còn các ba mấy cái gentleman này nhìn, thì giết mấy gentleman này nhìn, mấy pria sejati nhìn, ya kawan à. Kawa Bandung mah ada. Jadi kawa apa bedanya tak apa kyo kai yang. Jadi kayak kai ada. Kai kan nyiput jak kai kung. Kayak kai kung nyiput đó. Kai ba cái kyo thon là chun nhịp chạy yang. Cái dong man liu jang yang ada. Jadi ham kia ada. Dia kan ham to kong nyin, tetapi kan nyin mung thang yang ada. Jadi kong nyin ada
ai trong ngay làng xuống you boy đó tông miền còn you phá tông miền chập ở trong đó ngay còn cái ngay bị kia ngay mới block cái này đây còn cả trong cái này một đã tập bài kiểu cái nhiều rồi nhầm gì đó nhầm gìทำกี่ล็อกเนี่ยหลบพอยคืนตัวไอ้กองนึงนะล็อกไอ้ซาลองห้าตัวไอ้กองนึงนะปัดตุ๊ดนะngay tiêuกี่ตัวชิ้นยืนฟรีทำกี่ฟันโพหีก็ยินเก่งยินฮีใกล้ช่องสังตาปุดใกล้กุ้งฮีกี่ปุดใกล้หมาหีฮะอ๋อไม่ซาลาไม่ซาลากันให้กี่กามมาแล้วให้กี่กามเนี่ยมกี่ค่อยง่ายไอ้บล็อกเกอร์ค่อยในกองไงอ่ะมั่วบล็อกเกอร์ง่ายmò ai còn những đó ai lặng xuống cầm tông miền còn trong ngay còn kia như nào mấy bữa ai còn dịch đường hạ lặng xuống block kia như này giống như là đó các mô trôi nhìn các bạn các cái chân chạy chân tuần dạy điểm chung ngày tụi mày đuổi giống như nào các giống hiền ba các cái chân chạy dạy điểm chung chân tuần ngày tụi hẳn mày như chiều hè các bạn đang ai còn đi gì bay cái còn những gì ai lặng xuống mà như cầm chim kia cầm bút nhìn chim đó như cầm còn như là cầm bút nhìn chim mà tapi cái cầm chim như này như cái truy ngay như này truy đến chi như này như cầm chim ngay phát truy như cầm chim ngay đó như cầm chim ngay đó như cầm chim ngay đó ngay giảm mình ngay biểu như bút thầy ăn như cầm lấy ngang bút hai lì lọt trong đó như mình đồ ngay chim ngay phô trong này thuốc ngọt rồi xíu chỉ tiền mình nơi chim thì những cái bút trong này ngay bên như trong chém ngay số bà bún nhào đó bà sau suy phát à sau suy phát bà kéo chặt non củ tép nhẹ kéo chặt non củ tép nhẹ như thằng chết này dùng kéo con non suy củ đó phát đây bà dùng hết non củ tép à ngay bữa như lại chìm trong hình à biết ngay cái một season còn nhìn đã biết cái nhìn ấy còn ngay như xếp chẳng hồ như xếp chẳng bao phân còn chọn này từ ngay còn rồi như mỏ trong hình chỉ đổi như chiều đã trì mạ trong hình là đó như mua liêu ngay mua khổn ngay bể còn nhiều nhưng mà như mua còn ngay bao mua khổn ngay bể liêu nhiều trong hình từ nhí còn lại chim ngay trong hình như con nhắc chẳng ngay chỉ thằng ảo thon gì mọi ngay vẫn nhiều lời chim còn là lip chút lip media như nào đó tụi bảy khi cái những cái bởi liệu mắt lấy kritik kia như kritik nhìn bao juga như xếp chẳng pun nhìn màu những xếp chẳng pun nhìn mà đấy như một kritik nhìn mà một cậu nhìn ha siêu pun nhìn cậu đóว่าช่างnhận tiêu rồi người nào đó cậu đó lấy chim nhìn đâu cái lấy như clip chút lấy public đông xí đấy là FB mình nhà ba rồi kiện sao nhìn hồ khón berbeda pendapat ada trùng khẩu như những cái kritik trùng như thằng kia này mấy cũng như tôi nhung chi bay miền này nhìn nhung hết bữa nhìn cái còn đồ bơi chim nhìn nữa như chim một ngày đó nhắc chẳng ảo thon kìa như thằng chín ngay gì bay như thằng chín ngay gì bay các cảnh sát các pin là giờ trâu sát là hai pin như này kỹ tiệt cảnh sát pin này đó các mày men tri đó à sát là tôi hành khỏi gì nhìn cái kỹ tiệt kìa như còn các gubernur aja Tuhan kau ji nyingga kritik mai kau nyi lip publik lip trong hen nyingga kritik nyi chim nyi trong hen ha một kita sa nyi chim salah nyi chim một ngày phát suy nyi rồi cái nón cũ đó cái coi ngay tả coi ngay phát kiểu như đó ngay phát kiểu như đó làng xuống nhỏ kêu chặt nón cũ tách nhỉ như chiều hè có thằng ai còn đi gì bay các trùng hết những khối gì kritik kia ngay mấy còn nhớ sao tặng nhớ là kritik ngay khối gì nhớ đâu sao bully ngay khối gì vậy tetapi kan nyi pun ngay mà tôi chọn là tao mày đồng sĩ bao nhiêu juga ai hiểu terima vậy hay có những hiểu terima như tôi mau kritik như tôi mau bully như mà tự nhiên bully như juga ai xếp trang tiền mà mau hanya tiền nhân ai nhận tiền đâu vậy ngay bây heran lah kin punya apa heran jadi saya dengan kritik ngay suka ngay kong mai baik asam intinya ngay merugikan donya nah ngay mau juga season ngay kong dia nhưng ngay li season ai kong nyin mah ngay mau season ai kong nyin mah ngay juga kong lại sát kong tampala juga kong thao chân ngay chặt phố nó mày chỉ bay miang heo
on đó các tí mày chơi miệng thì cái punya đâu cái chuyện là lọc ăn lip đi hả ngay bây các nhí chim ngay cái nhí thật sao à ngay đúng sẽ còn như là nhí kỹ đi ngay nhí kỹ đi tao ngay đó nhí atau nhí còn ngay mua yang mau còn ngay phải ngay hantu hiệp terima kalau nhí ông pun ngay còn rồi nhí tận cái hari naas tao tận cái dịch nhân lượng nhân cách thật kiểu bagi ngay à bila perlu kin ha mới thật kiểu à mới thật kiểu đó hàm nhâm ngay tận như tận tao có xong mà li bài xịa li bài ngã li bài trong cái dịch nhân lượng nhân các ngay lộ đồ thật kiểu đồ cái thật kiểu bác ngay nhân theo cô đồ ngay nhân theo cô đâu như ngay con như kỳ tô linh phát ấy nhìn đó nhí bùn xì lấy chim ngay còn mãi bơi giống như là từ nhí cầm lấy chim ngay đó ngay du chặt persiapan ngay du senjata lewat dah. Sebagai murid saya tetap berdiri belakang guruku. Ya mày nha guru kan nhìn mang lại tại như xem thầy theo kéo dẻo một cậu. Mày nha guru kan nhìn lại chim ghi như xem theo kéo dẻo đi à. Rồi bao xí ra. Ngắm apa ni kawan? Ali tidak nhìn đâu. Ngay chỗ pun ngay mau bu trên bạc bản nào. Tapi ngay memang pun hanya. Đâu kan nhìn cầm kritik ngay đó, khi cầm comment ngay đó. Tapi ngay ba juga koji untuk lay GC kong do phải tập gì à, GC phải tập gì đó. Phải tập gì mấy kong sikap emosi yang dah. Tetapi ngay kan juga ciri khas yang ada, ciri khas saya. Mungkin nhìn kan tetap juga ciri khas tertentu yang ada. Jadi kita yang kisi tidak sadar ki kongin hasil juga wah. Tapi punin kong đó, lalu seolah-olah dah ki mau salah nyong. Jadi jika kong baik sako salah nyong hina. Jika lip sako salah. Bagi si inti bah, cuma kecuali jika munyi jalip munyi obu songai magio le bengkel las sinar surya le ngai magi ya ngai badai ngai kan sisan manin badai ngai kan nyan gak jin sim si jin cho ya kan sedangkan kita sama moment ngai magi mà emangnya pot không mày ngao cái tầm ba lá nhầm cái chim ngai à chỉ cầm chim ngai chung chim ngai tao dùng hiện đang ngai phật sau sủi kia đã kéo chặt nón của ngai liền cái miền này à ngai liền bầu cái miền à hay còn ghi lấy li cả ngai sim untuk hanya koho kongsi ngay bay còn liều pan hin keras na tapi nyong dùng kekerasan lấy chim ngay trong hin da như con ngay cầm dùng các keo chạy non củ thủy phạt liều ngay chiêu dùng cái non củ đó liền cái miền đèn bầu gì mọi đèn bầu cái gì phơi à phơi mày như lấy ngay bộ khát li mật kiri butan này nè như món ngà các bạn như tao sao cậu FBI đó một bữa những cái gì nha song môn thì chim nha tự nhiên song môn thì chim nha đó song môn thì chim nha đó Ali tiba lihat ke negara hukum ada kalau lihat FB memang juga ITE juga pelanggaran kalau juga pelanggaran deh selain dari jika yang saya sang saya mau libat tomai saya dah nilai chim ngay đó hay cái chronologis ada cái chronologis hay cũng saya sadar dia song senggol dia Hyuna diselesaikan dengan cara baik-baik ah. Hyuna selesaikan lewat cara FB ah. Hyuna selesaikan dengan lewat jalur hukum ah. Hyuna selesaikan dah dengan jika mediasi ah. Hyuna selesaikan dah mejung kekerasan ah. Mekong song như này bu lấy siêu chi tiệm lấy ma như này hay siêu chi tiệm lấy ma ngay như đó ngay langsung phạt sáu suy cái phạt đều sáu suy cái ngay langsung kéo chặt non của ngay đúc đắp gì ngay cũng như thằng nào cái memang juga ITE jauh kalau hay cũng juga pencemaran nama baik tetapi kan cái jalur như còn ngay mau yang ini như còn ngay còn phải ngay tentunya ngay situ không phải salah karena cái awal cái kronologi di awal itu memang saling menjelekkan, saling menjatuhkan, saling menghujat di dalam FB ya yang hina. Ngay cũng như thằng kawan. Mau ăn ngà mà pun nhìn tem yang chim. Lihat đâu chén phu sổ to yang si đã bảo yang chim như đang ngay còn ngắm mun kem kẹo à. Nhầm cái xong ngay chim ngay à.
các bông bài đầu tiên tạm bảo là mày xong rồi chim ngay hầm đi shop rồi chim ngay à hay còn ngay mỗi dùng cái non củ sủi keo chả non củ yang phạt ấy đó phạt đều dùng cái non củ pan cái miền đó như ba một sinh à lồng chế nó đó như hay con như hay lấy cả ngay media sih jadi cả ngay chim sĩ chim mà alit kan you yang kayak unsur apabila Anda itu datang untuk bermediasi, Anda sopan, kami segan. Tetapi kalau hekong nilai membawa jid kayak rusuh, jid kayak kekerasan, ataupun mau membawa jid kayak anarkis, jangan kamu lupa ini adalah tempat saya, ini adalah wilayah saya yang berkuasa. Ya kawan, saya yang berkuasa. Kalau hekong lihat fokus tadi ni kau jiki bawa kincat, ni kau jiki bawa kincat. Lewat jalur hukum karena alit itu cekalian negara hukum menyi selesaikan menyi untuk lain mengejas lain menghakimi jejaknya nak me hanya karena nyi cido nyi khiang dah nyi khiang kong boy lalu pun các komen độ mỏ như ấy hi chim nhìn alit itu ngay kong nyi thằng đó kawan alit itu kau lihat media dah Itu nyi kau lihat publik esang saya lihat publik esang saya mu ya nyin koji kon mu ya nyin koji berkomentar mu ya nyin koji kritik nyi kiju cak hak Chen Puju mempunyai hak-hak masing-masing. Saya sempat kecewa sama guru dulu kena patsoi tapi kok enggak lawan sama SH. Oh, các mẹ yang hin kong, các jalur beda kawan. Các hamdo ke jalur dulu waktu itu hamdo tanpa kita sadari, tanpa kita memikirkan. Jadi sika kayak sih ya memang sebetulnya sika no siwa kayak sih ya udah ombang ambing kah hamalo intelektual ya. Tetapi bagi kita sama kan becomai ya. Bagi kita sama becomai. Mungkin dia kayak cara anyonghinan kayak cara mungkin anto nyin xiao. Tapi kalau untuk ngai sin thi ngai mekong isi gong cikai bela soni huang ataupun cikai kong hogi yang ngai juga ngisi kong ho yang ada ngisi kong ho. Terus selagi sit tokai kan karena badan saya merasakan walaupun punin kalau cisiau kalian lihat tapi ngai cio juga keajaiban ada. Setelah itu cak keajaiban untuk pun ngayong hina. Juga anto masalah karena jika keajaiban dong sih kan ngeu langsung loy yang hina. Ngeu langsung teto, ngeu langsung teo yang tidak semudah itu. Yakin kau tahap kin kau lihat tukin bunyi lah. Jadi jika bahaya rasakan. Ju tahu nyi ada ngai kau kita kawan. Ju jit pu fun nyi ada. Jadi dia ngai mekong thai khung ngai dah. Ngai juga shit yang hina dah. Cái nyi ada put mung đỏ dah. Jadi ngai kan gì trong hin su kéo cái chi xiao ngay kan sầu nan này tết ôn tổng là sinh thần thọ phong sầu nan này đó cái đó sao kan hầm ngay hi cái còn cái xe phụng điều mày đúng si tiêm hình nhong ẻo cái gì còn đồ một ngày hiểu to lòng gì mò yang hin ada hiểu to lòng gì mò yang hin Tapi hai kong melalui ni siu suy dân mấy cái món lộc kinh suy khéo phá đó cái bấy suy đó hai kong cái bấy suy yếu tại tổ dịch khai anugerah đó nên kêu ba hiểu tiền dọn đi xong xịt mọi ngày cùng ai bấy các sáng sợi kinh cô kia các hầm tổ cái quy như nè jadi thôi cái Pak Philip kan thọ phong hay còn nhớ sao thọ phong hết gấp du mày kêu nhu ở đó du mày đi tới nhu ở đó mungkin nhớ sao bị ti là họ. Jadi kita cái xe phụ chỉ lại à, xoay lăng nhọn chiêu ở đó.
Jadi cái chi sẻ ngay bang ti lượng ban ham to, lượng ban ham ham phun, bang ti lượng ban ham mendalami, ham jit kai le kai intelektual sang sai lượng ban ham chiu ket, lượng ban ham chiang sin ada. Jadi ngay yang sin on ya, ka sin than on alo ba, chiang si nyit à. Jadi yu nhìn lại ham ngay con cái sai phô. Để mấy công phiền nhé các bạn, ngay công nó xích kì này. Jadi ngay gì xin ngay mệt pun ghi con ở trong này đó. Jadi ngay cái xin than này đó, xin than này ngay tiệm xăm ký hiong, ngay cái chẳng, ngay gì xin chỗ theo phiền pun ghi con ở trong này đó. Chỗ theo phiền ghi con ở trong này. Jadi supaya mbay gì xin ngay một mbay còn tỏ lạc đồ kia trong này đó. Cái kan lấy chim xịt cả, cái lấy kill xịt cả đó. Jadi cái bơi suy đó ngay nãy cái tông thiên này tiệt nhảm. Dịch ký hiong này là như tiếng nghe nhảm mày điều nhảm mẹ điều gì nhảm mẹ pun cái shit đó cầm shit hỏi đó sáng lên nông sĩ đó như mộng sông xin padahal là đó sĩ các bạn mô tủ chuẩn ứng hiểu còn gì ứng hiểu còn lý đâu chịu kết ngay mấy còn phiền nhì đó mấy còn phiền nhì mà sĩ các mô dịch chạy chịu kết su gì à mang tí là mất hỏng một chịu kết mang tí là mất hỏng kiều nhì nè đó đã biết các thiên dụ chạm mình liền à dụ chạm mình liền pun xịt cả đó lên như mộng sông xin các bạn cắt thiên này đó tapi hay còn cắt thiên này đó cái mừng nhì chín cái này chỉ chặt liệm mình liền cái bún nhì đó ôi kinh cô nhảy xỉu sòng đó lý xăm ký hiông phổ đó như tiệm chọc lại đó lý xăm ký hiông phổ như tiệm chọc đó như tiệm chọc đó kinh cô chít các cái xỉu đó kinh cô chít các cái xỉu lấy nhảm cô cái miệng đó cắt thiên bắt automatic khi bởi chứ chả phát lít loại quy tuổi ngay xịt kín cô lên nhưng mà xịt chín mà ngay mấy công phiền như ngay chỉ đéo phổ xì là ngay chỉ đéo phổ cái chi xì ngay xin thăng nó là cái kiểu ship kiểu nhà này chi xì à ngay xin thăng mốc bằng cái sầu nan này đi sầu nan on chá on đều ngay xài thì cầu ấy ra đây thì ngay buồn cái miếng on đổ mày miếng cái xây phổ chính tí on mày miếng hàng kia đó đấy ngay kan kita tahu. Jadi kan cố trụ nhìn kan đi sẽ cái nhà máy đông xí giống như nào, kinh tiếng ngay nhà máy đông xí. Cái bưởi suy có ngặt đó đó. Lẽ họ bảo kan đi sẽ thiên lô thì miệng xíu đó. Lẽ họ phập xíu đó, khép thiên khép thiệt đó. Jadi cái nhà nạ họ có cái hiông ở đó, cái hiông này ảo, xăm ký hiông này ảo chít chết à. Ngay dùng lấy sử dụng kép bỏ đó dùng kiềm xỉu đó ngay chỉ bưởi tuổi đó ngay gì xí cái cách ti jadi ngay dịch theo cái nhảm đó dịch theo tèm xăm hạt kiểu đó ngay tiểu xí nhám mấy đó pun kia shit orang su shit hỏi là đi xong xin bao nhiêu khai cái ai vậy bạn đó lấy ham đồ mục gì chắc à nhưng mong xong xin mà lấy ngay mấy con sầu cầu bơi vào các bạn cái gì phải được hộ kiểu cái xe phụ cầm kẹt nhất đó bằng hiếu à cái xe ngày mà bạn xin sang buồn đều à cái xe bạn xin sang rồi đó như thế cái hạt chùa dưới trời đó cái con mà thải bẩn đó cô đều cái bung ngày phùng bao đó bạn đi bong hải lấy bạc của chen đó jadi cái chi chiều ngay cái chú mày sạch phun có mấy cái phùng bao đó ngày ban chuẩn cái ngày có mò ngày không mày làm ngày có bạn đó ngày chiều ngày kêu đồ gì bác ngày mày kêu gì à ngày mua kêu gì à bạn đó là ngày mua kêu gì à con ngày chiều ngày mua kêu gì trong hiện này đó bây lên thiên mà thì kinh của chị cái xỉu đó sao lấy xe một quỳ nhìn kinh của chị cái xỉu á kỳ bày hộ hay là để thiên kiều mình ngày kiều đó ngay chiều ngày mua kiều gì bà đã cái suy nghĩ nào đó dịch bưởi suy nghĩ nào đó ngày còn tiểu nhá mấy tiểu gì nhá mấy bắt đánh sắm hạt kiệu đấy à cảm xúc hô hỏa cái gì mua shit chọc mày à cái shit đều lý tơ chọ đó shit đều lý tơ chọ shit họ đấy à cái chi ba bốn ngày rồi nè ngã xin thằng on nào lọ sắm xì như này đi trong xin nó mà ông phụ bà sang hà lẽ hầm tổ
Sama Ken Lit Dia cak Ken Lit Dia cak Ken Lit ada Kin ko sit ka Kiang bày họ giống thế nào Phải kín cô nhìn đó nhìn này kín cô nhìn Các khiến kêu nhìn mẹ mang Kín cô nhìn giống thế nào Cho biểu nhìn nhau như này chiều cách Mỗi chú nhìn nhau chiều cách ngay khi đó Kiểu Các cái dẻo ngay chiều ngay ăn xếp kiểu xoay đó Chẳng xếp kiểu xoay Kiểu Pak Sin Se kiểu tolonglah anak saya kiểu anak saya ini kasihan kiểu udah kurus badannya nih kiểu kemarin diimpus bawa lagi pulang gitu bawa Sin Se yang sana udah kiểu bawa ke puskesmas udah gitu si nghiệt gì ra đây tiêu sủi à tiêu tôi chưa đã hay nhon chiêu đâu cả cái sang là mình đã cái eo nhon này để nhìn lại ai này cái thằng nào nhon phu cái thằng nào đã phu ngồi hiểu cả ngay chín ba chín lón là trong cái nhon lón đấy à trong cái nhon lón tiệm hiông đấy à tiệm hiông ngay giờ ngay cái đít mày mang chút chèn à xin cái xin chọi đó ngay đẹp xăm hạt thìn chả đó ngay cái tuần sư phụ đó tuần hạt cái sư phụ thì si cũng đó li hài nhiệt chi tiệm trung sang mày nhất sọ ở trong này đó mày nhân phòngอย่างđó lấy mày nhìn jadi bikin bagi bikin ba pot oleh cái mày phèn yang di sini cái ap khoi đó jadi ngay khi đó trung gì yang nhầm đó ngay nát chút gì đó cái tận mà ngắn nữa cái bề rạng gu mò yang họ ngay gần con họ đã xin thành ở bên ngay quá phân nát chút gì cái tông thiên này cái hiông đó ngay này ảo chít hạ đó mi thân chết rồi cái chít hạ đó cái tôi lâu nhìn không nản sen hiông à không hao nản sen hiông mà đó kêu nản này hiông à tapi ngay ba mô hộ cái chiều cái này ngay chơi nã chút được cái chơi dịch khả mặt thỏ chìm lọ ấy những cái bộ số này cái chú trùng cho cái mặt thỏ dịch khả cho cái chìm lọ ấy đó ngay dịch hạ nhảm đó eo nhám eo xì nhám mấy như này đó nghe tại mình sắm hạ kiểu bên kia xích được ngay số cái miền đó chọn môn lượng sắm hạ điểm chung cho bố xin hỏi đã lấy gì cái ảnh nụ nào nhưng mà có sao là cầm tôi giống cái xì chín mà lên giống cái xì chín á dạng ngay tôi xịt cho ngay tôi cầm cho vậy nhỉ cái hàng xếp kiểu xoay thì cái mang đi mày chơi à cá xin thành on à lo à cá xin thành on à lo nhà dư nhìn lời hàng ngày gì à ngày tụi hắn tí dùng mày chỗ gì à ngay cá phải đừng tí là ban gì gì sợ cái kéo sao hàng ngày gì nhiều à bà chín lọ lít nhầm đâu à yêu thằng xí đã nhắm hay còn cái thông yến thằng xin trong hình đó cái chiều cắm cái lập còn khua với pan so bả và hạt điện tả hay cái thông yến hay là tôi hay cái thằng xin nó thông với trong hình này đó hay cái thằng xin thông với thằng xin nó hạ cao với à nếu mà như hay kêu ngáo xây phôi à mày chỉ phải ở trong hình này hả cái xiong đó à bà chín nhà một chín lọ lên là eo xì nhá mê chứ không đại mà kiểu đâu dùng thế nào bây giờ hả ngay cùng nay xích ghi xích xăm hiểu không còn nay xích ghi xích xăm hiểu thì xích đều xăm hiểu đó ngay cả cái sò cái miền sò đều đó ngay cả cái xăm ba bà chả cái thật khơi lại cái xăm đó cái sò cái bầy nòng đâu à sò đều đó đâu sò đấy cái loài à hang lú hiểu hang loài à anh ra lết thiên lít ở đó thiên kiều nhưng thiên tạc kiều đó mà là lui chạy nhìn và lão bún đó và lão bún những hiểu đã biết nhiêu lạc sản à cả đó và lão bún những hiểu đã biết nhiêu lạc sản à cả đó cái cây pháp lít đó đã đi chạy nét thiên có tả lết thì loại à chạy nét thiên có tả lết thì loại cái quy sử đó biến chuột dịch thầy dọc thèo à như cái thằng của nhau ngày sáng sớm mà isi mau xịt chốt mau mày di dân tại chuột cái chốt quá xịt được lọ xịt mắm pan
ý dạ cái mấy dạ chúa chú xoay đó chú con muốn ngày chúa ngày bữa ngọc mỏ leo mày là mày rồi mày kiểu cái gì ra này cho thật đi kiểu theo bông hải lui cái gì kiểu ship kiểu nhăn kiểu ship kiểu như cái lui vào cho đi kiểu theo liệu hầm cháy kiểu như bạ xin xe kiểu ada untung ada bạ xin xe kiểu mà mau ingat sama bạ xin xe ngay thằng đó bị siêu xỉa ngay bây giờ ngay thằng đó hắn bị siêu xỉa ngay sợ nói một kiểu kia một bản tịch ngay một bản tịch hiểu như cho ngày pháp luật họ kiểu kia không ạ vậy ingat bạ xin xe đâu à nhưng mà cái lượng họ bị các cái phải cái lượng họ bị bún khi cá chiều à cái phảiว่าไม่cá kiều à cá chiều àไม่cá kiều à cá chiều gì nè bằng tiếng họ à cái đôi nhầm chút ăn đi mày nhầm kiểu xéo đâu à như thế thằng nhân nhung lọ phọc水mà ngay nhầm chút thôi à ngay nhầm chút bún kia ngay mới hiện ra như nó con ngay mấy con lý tớ xin rồi như thằng trên này là cho mình ngay kinh của ngày on xin thằng này hả kiểu ship kiểu nhận này hả kiểu ship kiểu nhận nào đó tapi ngay ba ngay chỗ hàng ngay du cái xin chọi để chẳng léo hay đây cái xin chọi cái quy水đó ngay đủ khổ nên là như thế nào ngay chụp cái giải điện đó jadi ngay chim đều có水ngay cái biểu ngay hiong lùi được jadi ngay kan tiệm liệu juga hiong liệu cá hiong lo juga tiệt lo hi cá hiong lo tiệt lo hi pháp liên cá hiong lo tiệt lo hi pháp liên chính đuổi các bạn mình sẽ có to lòng gì các xin to lòng kìa mê ngay hiểu to lòng kì mà sao chỉ có nhầm ngay tiểu nhà mê đèo xì nhà mê như thế đó cái chiêu hiểu sẽ có水họ các mẹ mộtคนนั้นฮะjadi mê ngay lì hỏi bạn mê ngay khiêng jadi chỉ có còn các xin min thằng đó nhằm đi đâu thiên thị thằng đó sinh các thiên thị đó bút chặt pháp律cái quy suy và hiểu biển dọc nên các biểu nhau ngay chịu cách như biển chứ mày ẩm bị thung su vậy mai thải sòng lò cứ này phu su đồ hành mua nhau ngay chịu cách à biểu như nhằm cái tiểu nhà mẹ xì nhà mẹ thế này hay còn cái thằng đó hay còn cái thằng xe đó ngay khi đó ngay chiều cái xây phô cái ba trận cái biểu cái xây phô cái ở đó chỉ các bác đến cái lập tí về lập làn xa long hay làn tuần khu bên lập hay bà pan số bà pan được số bà han tiền tạ hay chưa mày xin thắng chặt siêu à nhưng mày chỉ bay rồi ông mày chỉ bay xin thắng rồi nhưng khi nhầm chiều cái đấy hả mày xin thắng nó mới xài rồi các ngày tụ cũng hiểu các ngày cũng tê cái chi xì hiểu các ngày ship kiểu xoay à ngày ship kiểu xoay ngay băng thung hàng đồ hắn đi làm ban hiện à hắn khát này hắn kiểu sao chụt xăm nhàn à khát này chua đó chua xăm nhàn này thúc mày chụt cái thọ phong này chụt kiểu ship kiểu dài chụt là lượng chén cùng gì để hảo nghe tụ một chụt đâu các ngày chụt kéo ấy bông bài cái thọ phong cái đang xì con kéo à đó là mày dùng khổ lọ trả lời á các bạn chỉ cái lẽ sĩ mày dùng khổ lọ trả lời á trong cái gì dùng khổ lọ trả lời à nó phun thành ăn dẻo à thành do hiong ăn dẻo à hiong chân chim bịt con liếm hiong chân thầy xin tung bản ly à giao son mù trả thiên yun ca mùi à giao son mù trả thiên yun ca tiếng đấy vậy à phun xoay thành phun lại水落thành水果à ăn xoay thành ăn dẻo vậy à nhau một chút một hai đấy à lớp mấy còn dari dụ nhiên kan dụ tới kan dari cái luật angkasa loài đó luật angkasa loài ở dùng cái thải sát của tới bay xin chọi à dùng cái thải sát của liền này xin chọi lòm hả đó à các sư phụ biểu khổ đó cho lại mặn dùng khổ đó cho lại đó bị tiệt sát lại tại kéo túi phân phà họ cái chạy lộ xin này à
dikasih mereka ya. Có bên ngày phân ngày kia này dalami dah. Jadi mẹ lên mẹ xí là, cái đồ hay nhong ham phun đồ giúp kiện ham phun này đó, ham phun nhong tù ngay chiều cái kiện đều ăn to nè, ham cái xe phô nhong hấp vào đó, ham phun. Có liệu những cái theo sau thùng nát đồn hiệp phá cột ở trong đó, các ngày chỉ tổ cái đồn láng xuống tòng chong này, các cột hắn bên suối, cột hắn bên suối bên đó, cái đồ dữ dằn này, những sông xin mai không xíu dữ, những sông xin mai đồ mòn giống như là cái gì xí đó, ada xịt bakso mong, ngala mau xịt bakso ai. Ngala mau xịt bakso juga mau lam kẹo ấy. Dia tahu gak xịt liu bakso apa lam kẹo đó à? Phải bau xí cả. Bakso xịt liu cái ama han lam kẹo đó à? Kẹo lam màu máu khỏi gì lắng xuống lọ hiong lù bật lắng xuống lọ cả lòng bao ấy à? Bakso xịt lý cái ama han lam kẹo à? Lam kẹo lam màu máu đó cái am đó. Kiến hà xịt liệu bakso và xịt liệu cha xét và sa liệu bột mì đó, sa liệu bột mì trần xíu đó, trần xíu cái âm đó hắn ấy làm kẹo đồ mò đó, sau đó cháu xin lọt cả lòng bao lọt chiêu trong lục bạc, phình phèng nó phì phò lọt chiêu, cái gì cái biểu sa, những cái biểu sa chẳng xin giống như nào. Hay chẳng lẽ chít phú ngày khổ nên cái bố thang cái đi điểm kẻ ký hiông, điểm xăm ký hiông, chít ký hiông, kiểu ký hiông, đó, đâu chít ký hiông, không có nặng sân hiông rồi đó, các cái nhấp vào một chút cái đồ loại đồng gì à, cái ấy đi bơi thải xạ củ tôi liên nó xạ củ liên đều đó khi ai nhận khen thì liền để xin cho lòm mà hả đó riêng dùng khẩu chaมันมันปืนหน่อยได้ป่ะมันปืนหน่อยว่ะปืนเลยhắn này xịt hải ice cream à xịt liệu ice creamด้วยซาบะโซอ่ะซาliệu bạโซด้วยxịt bột mì xịt liệu bột mìก็ănด้วยลำแก้วได้เว้ยก็ไปอยู่ยังไงลงซิก็โมปิดหน้าช่วยแล้วถ่ายว่าเห็นหัวช่วยอ่ะอย่างมันเสียแล้วก็โมปิดอาจจะกินหน้าช่วยอาจจะถ่ายว่าเห็นหัวช่วยcáiช่องthủ 3-4 mét tay à nhưมันเขียอย่างมันหนักอย่างมันเสียบางทีก็ยินในเมียนไปเพื่อจิตป่าโมปิดว่าจะหาทัวเกี่ยวกับเมียนบูชิวเป็ดทัวเดียวตาบงกี้เลยอ่ะcái tu hầm đồ gọi như này săn chỉ gọi như này săn theo à như tao căn là nhóm hiện này trong hiện các căn gì hôm ngày ba chỉ đồ mày mình trong xin ngày mình trong xin ngày mình cũng trong xin nó xin rồi ngay dù hai chục bài xin nhỉ đâu cái thôi giờ xin ngay mà cả nhà ngày buổi khai lý hiểm chỉ các căn dụ trả chủ chuỗi nhìn chỉ chọn chỉ cả tu hạt kỳ tạt lagi jika on được kẻ linh than này như nào ngay thọ phong on lượng linh bún lò bún on nhiệt linh tu sam linh ngắp hăng đẳng on linh xì linh ali tại ha linh on linh linh cái cặp bẹ cái than on linh liu linh nào à on được liu linh than nào jadi jika kita mau pun si siêu xin pháp gì, mấy lẽ xin mo cho mấy còn lẽ xin mo, ngay mang pun si siêu lẽ xin này pháp lý à, mau pun si siêu gì, mang pun si siêu, cái này yoga cái hỏi nhật chế siêu xin pháp gì, chỗ ngay cái mang may hiểu siêu giúp vào ngay ăn bậy mà như vậy đó, cái ăn bậy mà ăn bậy ấy chỉ nhìn chẳng à hi phổ phao đó. Siêu xin pháp bây giờ cho tới chú hi phổ à một phổ hìa đó siêu xin pháp bây giờ phải giữ chặt 5 vụ on đi thâu phút rồi đó
ở dưới dạng phút phẩm ở dưới dạng nhún này à. Hay còn như còn cái hắn ấy chỉ bình thường còn đâu cái siêu sinh pháp siêu đó ngay cầm còn siêu đó sinh pháp các bạn những cái của các sư phụ đó sư phụ cho các sư phụ đòi cái thân độ thì các bạn biến xe biến là cái mấy biến các chính trong cái sư phụ á chạy vào đâu cho nên xe lùi à để xe lùi thì tao có bông xin tổ lùi à lùi chiêu nè có lý tao giàu chín nè lý tao giàu chín trả xin giàu chín trả lù lấy siêu pháp ở trong này nè so jika sintan ada biasa kan nhìn sintan yang jika cái sin mod đeo cái sin mà mua chiêu đeo cái sin mà mua cái đeo cái gì cái du loài đó cái du loài ba cái dấu chín cái tiệt siêu đó cái dấu chín cái khua cái dấu chín juga hay bị biến sin tapi cái sin siêu pháp chứ này so jika nggak nhìn các băng thung cái sin mày kinh đó jadi trong ngali itu kan jika kan yu santai yang ngali santai kan Gunung Pandan yang dah. Oke Gunung Pandan, puncak Gunung Maidongsi ya. Jadi kayak Maitung, Gunung Bawang, Maidongsi yang dah. Kan juga santai. Jadi jika yu siu dia hiong phổi nhìn mà yu tao kì bệt đòi, kì lòi kinh to. Các bộ bài ngay dịch hà khói theo hà. Thế dịch chạy xe là tổ gì à? Xe la bộ gì tu bỏ đánh hết đó có mấy mô hà nếu phân loại dari cái quỷ theo săn tùng loại quỷ theo săn tùng này như thế rồi chứ sao cái đó ra còn mày ngay khi đó ăn bẻ sai rồi đó cái họ còn chỉ cái sư phụ rồi thầy quỷ bông à cái tu quỷ theo săn tùng loại còn như bà sĩ săn này so jika kan sinbiang baju sisan hitman latok dia sisan hitman latok ba ki sebenarnya apa gitu me latok wa ki thongin wa cuman cái miang apa untuk sisan hitman latok tapi ki memang gitu cái miang đó untuk latok tapi ki me latok à ki me le cái lá chỉ xin đó ki hầm ki sisan loại đó ki ba phung mian à ki phung mian đi chả cái mê phun miền trong chuyên mà bị cái bắt bà sĩ san này tụng kiểu hai đấy cái mê thấy cái tụng tàng này cái bắt tụng kiểu hai đấy cái lâu nhìn cái trong hình nào sebenarnya cái juga hay juga keturunan Kocunya tetapi kita ko trong cái thong như này có to yang thế này jadi lâu Wisu bilangnya sin itu hantu si Fulungko hantu hewan. Cái còn hantu juga mấy khi gái dính vừa ngay bác hiểu lấy chạy chú kia bởi xích kín các xin mày biến cái đồ hành thì các phút mày biến cái mùng đi à các phút mày nhìn biến này phút nhìn biến này xin juga hay nhìn biến này quý juga hay nhìn biến này thiên thị nhìn xin quỷ và nhìn giết bên quỷ cái siêu thọ mày biến xin văn siêu thọ xong ngập mày biến phút rồi cái siêu thọ đó tụ biến phút rồi các cái chi cung như mình tổ bị loài cái chi cung tụ dari sifat lohon loài sifat lohon là đó cái phải thị gì để thành nhân xuất sẽเป็นđịa chỉ cung nhưng mình đó các phút mô xích chịu các phút mày mắng nha nhìn đó kèn phút thiên phù đồ tụ chay các chỉ cung phút pháp aja đó cái tu hành hay phun à chỉ cung à đó chỉ cung ba cái tu dari lấy cái ship bật lò hòn cái tí mày thấy yêu tiền như này đó khi cái khiêu thì cái khiêu thổ xây phô còn đó thổ xây phô gì xích kiến lấy ship bật lò hòn trên tụi yêu miệng tụi mình ngay tí cái miệng cũng kita đó jadi cái thổ xây phô đó
意思講到佢交按橋交心事人啊蒙要用要寫貨，有啲cái ship bắt chặt bà tung thì xì đó tiệt hạ lại đó, à liệt phân phối nhìn đó, tụi trong gì đó, khăn như nào cái kêu liệu đó kêu bà cũng là kêu gì đó, ý思講啲齋糖係phút糖啦，講到bông bảy咁啦，新糖咪冇樣嚟嚇，啲里頭係冇phút糖，又係個bà cũng mèoอย่างđó cái kêu đó kêu đó gì xí thọ xe phò cái câu ăn kiểu lui đồ ăn toอย่างnày gì xí còn đó cả phật liên qua gì xí còn ở du gì xí còn ở du trong chỉ chân thời à mang tí liên to lui nhìn trong đó liệt phò đó trong ở liệt phò đó kim mới xin cái như nào mang đi à kiểu tụ to lui vào cái bác cái mấy xí xin to lui vào để chỉ cũng mà tại vì kia ba kỹ đâu kỹ mới xin cái gì nè nhân chỉ cũng xin một xin cao à kỹ bởi cái sen nhìn để bắn xì xin cao gan so bột lung kerjana omong nih pengangguran gak ada percaya ngay lui to ngay gì to sẽ đâu ngay lui to đâu các ngay thân thầu thiện các hạ dưới còn Donald Trump dưới còn ai kỹ lui xin ping kỹ lui luôn ngay tận như Indah Permatasari hi trong cái ngay tận như Indah Permatasari lấy untuk lấy câu bạn ấy các ngay giờ hạ khâu thiền các Donald Trump mày kỹ lui luôn các hạ thăm to Xi Jinping mày kỹ lui luôn ngay xí như còn jadi semua ya dah semua dah mày chỉ cũng mày dịch nhất cái mày kinh thái đâu cái thầy si cái anh nhân thì đi đâu phút thòng cái anh nhân thằng đó anh nhân thằng đi đâu sastra đó tu ham đó hang đó chỉ kayak jalan kebajikan hang là kayak jalan kebajikan dịch nhất ada dan chỉ cũng sẽ chỉnh chu nhiên tetapi cái chu đổi nhiên á cái tu hắn hề bong chủ lý đâu khéo cao nhìn con gùi đi đâu khéo cao nhìn là chỉ cung rồi đó nhưng mà các thiên bên chạm mình liền à bên kia chạm phật liền à các thiên này đó khi các sen cụt đó biết chạm nhìn chơi lẹ giống thiên đi đó cái hàng thỏ cao thỏ hàng thỏ sẽ đáng các cái mèo các cái phút thong á chạm tuổi á chạm kia tu hắn ấy giống cái hắn ấy chùa chỉ cung sự khéo những cái phân phối dẻo à chỉ cũng đó dạ thải tay nản chơi lo cái punyit Sumatra yang ini ada jadi kan những cái thải cho thải hồ sĩ à cho thải hồ sĩ đôi tiền kampung những cái shit đó giúp mình để tổ lui như nào tiền phụ những đồ hồ shit thong cái sau cái lập ập mệt cả mệt lẽ mai đông sĩ đồ shit yang nào jadi Kitty ada Kitty lihat cái si kia này đó cái si heo đó bây giờ trái nặng rồi à kia cái tí đó cái chọi tin lấy tí này cái cậu sầu nhâm lia lấy shit cái mệt nhìn cả ạt đó để cái tôi nhìn ba phải ạt cái tả những đó nhưng mà chỉ cũng cái mẹ những cái mẹ bẻ sai nhìn để cái tôi nhìn ba một túi kia giống như là đó cái liều cái tôi nhìn phật lao thao à chén phu chén ạt ở đó cái chén liều cái nhìn cái shit đúng gì đâu giống như là cái lẽ giống cái nhìn kẹp trời cái đâu chỉnh cái kẹp mấy cái kẹp cái lỗ trời cái này kẹp chảo đâu giống như là đó gì xí đó tận chiều cái tôi nhìn ba cái ạt cái đó chén phu nhìn ạt chiều đó cái bắt đầu nhìn cái ạt chiều mọi cái kia cái xin nhung ma chảo cái kia cái xin nhung ma chảo giết san chảo cái nhìn kia cùn kia to thì tôi kéo sang cái mang tí cái phút đấy hả kia cùn cái chảo cái bề chảo giống tin này cái chủ theo cái tin này tin kín chảo kín dàn kín tôi kiểu kín dàn là đó chúng mấy cái xin nhung ma bị kia đâu phút này cái này phải này chủ theo hai แผ่นสุดท้ายว่ากี่ช่องไอ้สูตังไอ้สินเซียวนี่都啥
chín sâu kéo sao thì chín nâu kéo à bên đầu chín nâu kéo đó liệu chỉ cũng mà hay còn du khi đầu ở bấy bao về với những cái đá xì đâu jadi xin nhung mà mình khen cho nó nữa phân trần thì xịt sau đó mang tí cái chặt cảm buông đó bún cái lượng phiền tụng ngày này bún phiền siêu cái suy trái giờ loài ở cái loài đâu đó mang tí cái sao cái thầy tụng tăng hàng ha giờ còn đang cái cảm bún phiền siêu à cái chặt tí cái chặt phút à cái tí cái tôi hay chỉ chặt hồ sim nhìn cái kiểu nhìn cái chả ra bao bể đá nhung jadi cái kiểu nhìn này đó cái chả ra bao bể đá kim mô còn như thằng Oka họ bị trái nào nó kim mô phô chút lên cái xin chỉ chơi cái khéo chơi đó cái khéo chung đó kim mô phô chút vào lên sẽ cái bị trái nào nó biết kí hiểu kiểu nhìn đó kim mà là phút bị kiểu nhìn đó kim mà là lùi liệt chỉ cung trong này cái sẽ phút kiểu cái thiên kiều hầm nó thiên kiều nhìn là lùi nhìn Contohnya Indah Permatasari như kau dia, paling như còn sau tổ lạiคน两半天，你個一部分我當本嘢包面嚟煮嘛，煮就講牛板包嚟煮先，手就溜手做溜後面用嘅，你搞啲你都生死，我講買都用啲啊，我講買東西都你都很唔分面啊，因為人攞事哇，人攞事哇。都唔像阿龍千này阿龍千นี้คนกี่ปันชิ้นงาอย่างนั้น sang ngày itu ăn mèo cái ăn ikutinnya cái irama như ai chút ai mày theo đó yếu theo mày bù đấy rồi như nào nhưng mà passion mà suy còn bán này như nào các còn bên này bên thì cái mày thay nên nơi bên nó cái sọn này như nào cái sọn juga bên này như nào passion đôi suy còn bên mà như nào đó jadi hanya mau tenaga kong ben banyak thong asan nih. Ni pason ada mau sui kong ben ada, ni be thong asan buat hi. So ni pai food ni kita je nambu ni tofu dah. Nambu omi tofu yang anda. Kita ke kai manfaat hai mai dong si, kita kai gizi hai mai dong si. Menyensok merampot lung kerja ngomongin pengangguran nggak ada omongan pengangguran nggak ada yang percaya gitu ngay santai dalam hidup tenang dalam berpikir senyum menghadapi apapun yang ada. Dia hamto mày hiểu không? Anh kia thật hiểu. Giá nó chiều là ngay cả như còn đâu đó giá nó có được bao là cái hamto mèo kata semboyan ada kata semboyan kalau hanya apa Lẽ như cho ba như kiểu như thầy Phật thôi, ya nhiều như cho xem nào, như cho kalau như thầy Phật thôi, như kinh cho sáng một tủ kéo một tạ slot, ngay lồng trên bản như nào đó, lẽ bảo lồng trên bản nhiều à, như mang chỉ còn ngay cho sẽ, ngay juga mau ham như siêu xin ngay juga mau ham như thằng Aboy, ya. Kalau như ai sukses, như mấy kinh itu ya, như cho như một tủ yang đó, tủ một này oi, kau slot đâu một này kau leo yang đó, một này kau leo, jadi như kinh có liền to đó, shoot lui juga shoot to, lui mệt quay chỉ mà yang đó, từ đi mua lui cái chi xíu đó, mua lui chi xíu đó, tụi anh dân bòn này cũng như thằng đó kau đó, jadi như chọn tới lui bao như này trong cái như chọn tới lui đây như này biểu hỉ ra biểu hỉ nhon hong tuổi thì nên kêu hay cùng như chỉ đầu bóng bảy nhá phân phối 70 nhỉ như sòng bảy nhá phân phối 70 nhỉ lượng sao mà xây phối bên như sòng hạt nên tốt đồ mổ xịt
oi lui ya kerja sekarang ni ada 600.000 mau bayar cengkeh. Ngay tôi mày xì bayar cengkeh. Ngay bayar cengkeh mày. Cái cengkeh đúng đi bì đi ra. Môi mẹ tôi sẽ mẹ li hàng ngay muốn như thế nào. Tôi mày bị ngay bayar cengkeh nà. Chính chỗ nhi bayar lo nhi bayar ki kan ki. Ki đó. Jin biểu lihat kan ham to những cái còn đó mày merintis berdikari ya yang na berdikari jadi jika merintis alit ngai kan berupaya ngai kan ngai alit ngai kan hilai racik lihat kan ke produk ini kan oi buat rokok palsu. Ngai mau kong buat rokok palsu, rokok itu tidak bisa dipalsukan. Kalau dia ada cengkehnya, ada tembakonya, berarti itu rokok asli. Rokok tidak ada yang dipalsukan. Terkecuali isinya pakai kertas, itu baru rokok palsu. Selagi dia ada cengkeh, selagi dia ada tembakonya, berarti itu rokok asli. Terkecuali dia itu pakai kumisnya jagung itu, berarti dipalsukan. Berarti hegi han dùng cengkeh, dùng tembakau itu tidak ada yang dipalsukan. Mau nyenai palsukan nih. Terkecuali ngai me dùng cengkeh akan dipalsukan. Ini kan produk kecuali jika dùng pet yang lungsi ya yang anda akan tuh memalsukan segala sesuatu, memalsukan atau tembak jin kayak merek ngay jangan hap ngay chọc ngay theo nai tao mày ngay sợi mụ luôn ngay thằng này còn đó đó mày chỉ bài nha tôi còn nhít chỉ chạy nhất tôi cả ship theo tạp bạc theo đấy à các tung xí aja ngay Tuhan mang tia bây à tu sen còn liệu bạc sen nào à cho mày phô kỳ loi đó như con nó giúp bản đục đi tiêu trong hiểu đó lấy cái perusahaan nó đó jadi tak thai perusahaan nó ni ayu dirikan di kayak perusahaan nó cái yang koji yang kayak dia mang dikit tungsi Tuhan di buya jadi caknya còn cho nhì 30 theo 40 theo đấy các phó đoàn mang lấy chắp bút nhật còn ở tòa lia chiếu còn kỳ liệu bạc chen muốn gì đâu dùng thế nào nhắm mà như mình nói ngay khoái thầy nhún hóng mà như mình nói ngay khoái thầy nhún hóng ngay li hiệp bút thầy không được chán à cô mất gì ngay li hiệp bút thầy quá giờ Tuhan được chán à ôi kỳ lưới Tuhan hay sao chó à ôi sao chó hiểu như là barang sudah kirim orang tak balik các bên như mày bán kilo kalau các đồng sĩ kỳ với hi chẳng à nhà lấy hỏi nhưng mà kỳ vẫn tầm ba lại hi ngày nan hay kèm mày hay từ đến cái con to cái gì tụi mày kỳ đồng sĩ rồi theo lối như hầm những cái xiong thong nhưng mà kỳ tầm ba lại lo ngã là mắt aja như tụi hắn mua như liệu mình kỳ đồng sĩ như là mắt nói rồi theo lối ngã là mắt mang kỳ bún nhiều sen còn kỳ lui kỳ liệu bạc sen đâu ada dikit ada barang ada duit ada barang ada duit ada nah ada yang betul pakai kacamata baca yang betul pakai kacamata ada duit
ada barang bah. Oke. Barang sudah kirim uang. Barang sudah kirim uang tak balik. Lewat uang tak balik. Barang sudah kirim uang tak balik. Nya gì xí các mấy cái như kỳ liệu đúng xí lui một kỳ bún nhỉ nhông à. Đồ các xe lui chỉ tin này khiêu chỉ nhìn mà. Cái khiêu chỉ nhìn cái liệu bạc千nhông căng xí khiêu chỉ nhìn mà. Đồ cái xe chuối đúng xí kia lấy bà tổ kỳ bún nhỉ các bạc千shit phỏ này à. Khít bạc千à kia lấy à. Nếu mà như một kia sủ khút theo ông tí mày cái những cái cậu liệu cái cụ khó kia lấy như còn tầm bà câu đấy wo mày bao xí à. Sudah 5 bunga hemo. Nếu mà như mình đó các tầm bà câu như kia lấy cái lo ngay chưa hiểu trong cái mì trong này bằng phần bôi shit như mình đó mới chơi con rồi. Như mình đó mới chơi con mà các bạn. Như mình nói các tầm bạc có cho có mấy chơi con nhông hiền một như kia lấy ngay chiếu hộ cho chơi chủ đấy à. Nhà liên hỏi các xe này process đó. Cái gì lượng bắn đây cái như cần giả sản mà cho theo lũ. Lượng bắn hầm như cho các liệu bạn theo theo lũ các liệu bạn chết nó vậy như tu han còn tung còn gì à. Cái những cậu các liệu bạn theo á vậy tu han sẵn tay à như lượng bắn cậu đó nha. Anh pet chat là một yang pet chat à. Cái lui mang kỳ alamat duhan mang tifo đồ bang hắn yêu con à. Chứ còn liệu bạn chia nào à nhỉ xí à. Như xí cả ngay hầm một cái sao bẹ quân nhỉ. À bây giờ phổi á nhà má họ mày các phổi chỉ thanh như kiện đấy à. Xin cái lỗ phổi chỉ thanh kia lấy đấy ngay mày về kiêng đâu. Như sao na bỏ ta chạy. Cair lagi lah ngay đó mày vẫn siêu đẳng ấy muốn nhiệt độ siêu à các kẻ những ngày khơi dân chọn luôn bạn so international đồ diêu đều á sao nó hăng này nó á ngắn lại một feed bên cái một feed đồ hăng này nó á các kẻ nhất lỗ hìa khơi thầy dân chọn luôn khơi thầy dân chọn mà sao cầm hiếm ngay mà sao cầm còn ngay như còn ngay mau pun nyilu ya như bully ngay quá mau pun phung bao gồm nhà nè mà sao cầm bully ngay cái chi siêu cái khoai thải dân chọn à như ngã đầu mana ngay berani kirim liang ngay liang quá trong hình bota hanyu put chơi pun mày Aceh Haka còn mong ai mới những ngày pura nhớ thấu xét ngày tuần pura ngay bây giờ cầm dịch nhất bút liệu triệt lý này à chẳng ai cầm dịch nhất bút liệu triệt lý này hay còn to shit xíu cầm dịch giả bút ship của lý này à to shit xíu đó bút đây ô nhậu chứ anh bút đây ô nhậu đó boss boleh tanya enggak khỏi gì muốn mai đúng pa asal mau kalau ilmu gampang aja anan culi ya maupun nggak ilmu gampang kawan ilmu gampang aja cincong anan culi mun ge sam tong ai kim li bo hay còn nhi mau kẹo mun sam tong ai kim li bo chứ mà ngã sĩ kiến ba ăn tôi nhìn antri den na nhưng mà ngay mấy chẳng li FB li cái ai khảo hạt thiệt na chứ messenger cái ai hả cái ai Instagram hả cái ai lo hi TikTok hả Bota Cece angkat aku di Hong Kong bilang kamu suka telepon malam untuk apa utangnya Sukme
200.000 udah bayar belum? Awe utang asup meh. Kan di pensiun pudu. Kan di pensiun pudu nganyong kayak anak buah lo menurut kong utang ai biu utang anak buah. Nggak ada buah sen puang ngan mau utang dia. Dia si ai còng dia. Tôi một còn đồ giống hin mèo phần cắm phụt cày ở đó ai còn ở đó nó sụp mấy ngay là mình hiểu tăng gì ngay kiếng gì hiểu cái gì rồi ngay du lui cái chọn đó ngay pun kìa ngay pun ngã sụp mẹ pun ngã lò phò pun ngã sụp mẹ ngay là mình hiểu ở tăng gì nhưng mà họ kí cho máy kêu mua cho máy à kí máy bạ sò sang à nhiệt sang à cái gaji hành nhiệt 8,000 à chúng mình sang à ngay chúng mình ngay còn được cái thời dư sang 8,000 nhóm nạ của sang nó một chu đó sang nó một chu như vậy tính cái màn tủ la mũi chuột à chẳng màn tủ nó mấy hạt chịu ấy xét nào thế sang ai bị chuột màn tủ la mũi đâu à các bạn hay lò phó thổ mó cả sụp me thổ hay còn thổ mó tủ lọ theo à bị trộn chết đâu chẳng ai bị trộn chết đâu ngay mấy thao phết như nó xí ngay theo mấy triệu betul kan mobil Grand Max janji mau kasih Sukme 200.000 hay nhi còn lý bây tuổi ngay du còn pun kỳ lượng 8,000 nó biết cái nhìn mà bây giờ 8,000 bằng ngay là bắt kỳ lượng 8,000 à lihat được sau kiến hàng cái nhìn hàng mobile này thôi chứ ngay cả ngăn lộ phôi bút theo nó cái siêu tiệt lui à chứ còn mang ban à chứ còn mang gì kiểu santai lah sabar dulu dong kiểu santai lah sabar dulu lah Pak Rangga gitu nanti 2-3 hari lagi gitu cái này là quan hệ pun kỳ 8,000 à pun kỳ lượng 8,000 à cái gì tao cái siêu á yang đã bởi 8,000 bây nhung muốn đầu chiêu à bây miền đầu chiêu à asal cứu bắn màn bắn về cho máy jadi cái phần phật đít này chỉ cái pun kiểuอย่างนั้น anh lưu kẹp bạ chân gì bằng bắn chiêu bắn kẹp chặt lý bay à theo diệt hành bằng bắn chiêu được lý hành như giống đấy theo gì đó cái lượng bắn hiểu bắn sụ mê nè cái bây giờ ngay mẹ mang si cái nó rồi cái tới bắn ngay si ngày mấy jangan pura-pura bodoh jangan pura-pura bodoh để alung hay quá tiến sĩ đây moshi cái như kỳ lượng 8,000 ngày ngày pun kia à kỳ 3,000 nè cái như kỳ pun ngày 3,000 ngày pun kỳ lượng 8,000 ngày mấy triệu à anh nhung kiểu tiếng này hả nếu mà ngay cái khu bể xì à lý hả bà chứ khu bể xì à giá nó lượng bao bộ chiêu rồi nhưng là cái tít à chịu đủ hành mổ chứ đồ thầu sân bay trả này xác nó lột vốn lại trả mắt 8,000 8,000 rồi cụ đột sinh bàn tụi nó thâu không người kia bay khòng ở đâu đeo các bạn jadi kan ngày tại vì trước cụ thầu thầu sân tụ mẹ bẩn động thiếu lụi jadi ngày mẹ trả này sai gần 8,000 mẹ 8,000 lụi dah ada komentar suruh SH Patsuimo ada komentar mau suruh SH Patsuimo ngoài cái ngồi con ai bây phạt đậu lên ngay chỉ rồi phải thiêu kêu dẻo mày bây giờ phạt lỏng lên nếu phạt liệt lên tôi hiểu tin xin mà hay còn phạt lỏng lên thì nghĩ lên đeo theo kêu dẻo vào bật khòng à họ phạt to lên này depan warung tinggal ambil meh ban ngay otang di kai punya kapunang ban hera ban jo kan otang ka sampaujan kapan ke lo chiu sampaujan berarti lu ban don ka ban don berarti chit ban don à fan otang ka kai punya ban ha chiu ju fan otang ka chit ban don jadi saya ngay kan mai trả này sa cái trả này trồi đó trồi trả này nó là 8,000
Jadi tadi ban ha transfer ke salon dong sih theo pat lang đâu mới sao là ban ha wifi xong xăm bạc chiên ngay mấy chợ này sao kiểm bạc chiên này để bạc chiên nào lấy hả nào lấy si chợ này sao si mấy hết mất si bản mà jadi nó tổ chành chanh dùng bản đồ nó vậy hả dùng bản đồ si nó tổ nó là cái mô con đó nó là cái mô con đó nhung man nhung siap ở lộ khu thỏi đó man nhung siap ở lộ khu thỏi thế nó aman không mà như chạy lộ Indomaret thì may ở đồng si như mất kẹp bạc chen Indomaret may đồng si đó mất kẹp bạc chen jadi nó aman đâu bà hả jadi mang đi chọn ở bụng khác đi si tiền hết đâu à jadi ngay mẹ hãy mới đi thời gian ngắn mới đi so Cường thấy xe lưỡi bám mặt kiểu lưỡi kiểu mấy cái trận này sợ kiểu mấy cái trận này sọt ngay còn cái cháu lưỡi bên này kìa mình chứ vậy đi thế kìa nào lấy áo kìa jadi ấy mày ra you man xe vậy chụt you nào bên kia you man xe vậy chụt à Enggak chung ở chiều xe cái bạn nặng gì đó pintar bodoh hay wa pancin ngang sih pancin ngang à ấy mày đó aduh kak am nước mau chiều sih đồ mau jangan hopo sih yang bau jangan hopo chiều à botak si Funyi SH sudah kerja keras jadi mày đi kucing hay wa cái bữa những cái video một ngày còn cái video một ngày còn cái pin on sủi ấy ngay cả cái mày trong ai sồn thì không mày trong ai ngay lẻng bắt đầu hắn xây cái sư phụ nào ha xây cái sư phụ nào tapi me jisan sư phụ bangunan sư phụ atau bangunan sư phụ dah dia juga hanya sư phụ tapi bangunan sư phụ đều luk simen sư phụ mà bố bảy cái căn jisan sư phụ son miệng sư phụ cha mạ online sư phụ dia biến luk simen sư phụ đều dia juga hanya sư phụ kawan jadi harganya yang isi ada walaupun kicau mai tetapi han tetap sư phụ yang biến luk simen sư phụ yang cái bữa nhật cái bữa tết thì cái máy đúng gì cái có sẽ hết cái chẳng chút lại ngay còn đó hay chơi cổ juga cái có sẽ hết trong ngay hang lũ thì máy miệng này đó gì xí thì cái Malaysia thì cái kucing này tít ấy cái bà long đó bà long cái tiệm mà đó máy kẹp bao Indo miệng có máy tỷ số mấy tỷ số đấy cái mấy tỷ số mấy chút xí bút điểm mày say kiểu sang hà sau dùng cho chút hòn kiểu hả dùng già nó dân bọn kiểu hả 3 kg lăng chu kiểu hay 3 kg lăng chu xí tình keng họ hả và đi lấy sư phụ là nó trên trong địa có làm theo siêu pháp vào đó siêu khu siêu khu lâu gì lấy phút chủ đó đá cái lộ chỉ sang ngày chỉ xỉu đó phải tận được bạc nhén à phải tận được bạc nhén à đó kia hiểu tận cái chín chắn chê chút xe cái gì hiểu cái mày không cái số một không muốn cái gì lấy phút chủ à cái gì lấy phút chủ cái bù đà rù lại cái đá lấy cái số một không đá lộ chỉ sang à đá lộn chỉ rắn tiếng tần điếu dịch nhẹ kiểu nhẹ li tê khuôn nói nhẹ li xỉu nói dân li xỉu pháp xỉu khổ dân thì còn một bên rồi như tôi chơi sang sẻ quá như tôi chơi sang sẻ nhẹ tiền nhẹ băm nhẹ tông thì còn điếu dịch nhẹ kiểu ra cái lấy cái sư phụ giữa sư phụ bởi lấy kiểu như cái bởi treo như si thiên kiểm kinh su ở trong ấy thì trong này thì barat hay wa hi si
cái mê gì thiên thì giống cái thì barat undi ta mai ham một con mai ho tung phiền thì tung phiền un kem kin su kiểu jadi cái tung phiền là si phiền mai kita thì jadi yang ki theo như un sa kem kin su ki bài lời kiu như vậy jadi dia kayak semua kung mai mun hao mun ka kayak gì lời phút chùa còn cái gắng xì loi kìa cái gắng xì loi kêu ngay còn như đi cái gì lời phút chuyện kia mày không lý hỏi cái thấy tôi mang chút xe kìa cái tên ngã thiếu à tên bạn nhá nào như giống đấy cái thấy tôi mang chút xe kìa à đúng kisah kasih yo kerja sama BH masih ingat nggak kita na jika này thiền nhân mà kiam kita na kiam tên hà loi rồi jadi cái punya cái ngasih fuson ni hoang ada ngay con kia xe hàng ngọt thải hòn cô xe hòn một cậu cái như này đúng si lấy xe hầm rồi du dịch khai hầm tổ karma mà đó karma dịch khai tabur tuai juga ke sebab akibat ada mau dịch khai ganjaran hidup ganjaran ada lemang kong karma sih mau ganjaran jadi nhi cho rồi ba nhi tông kinh bùn là nhi xỉu lẽ khổ đó nhi hiểu tiền sang thì trả nhi là giống nữa jadi siêu bùi ba nhi hiểu nút thì nhi cho chú nút thì trên nhi cái chỉ hiểu nhi cho chú nhi sa la chú à họ cả mỗi chỉ có tăng sang tiền giống như nào jadi kiểu cái mấy gì nhìn đeo cái leo hả mày phân phối chỉnh 병 chiếu sang chiếu leo hả ya lihat kan kikin ko lah mungkin kikin ko gagal do li khai li theo đủ sen mungkin Petlin kan kijo yakin nhầm liao nhìn kan một sen họ cái chin này ở sen họ cái ngà họ liều ngà kiêng hiểu chin như thế nào đó họ liều cái ngà tại đó cái ngà vào jadi kiêng hiểu chin nhìn juga một thật chin ko theo juga pen chung cầu như thế nào jadi shit nhìn đều du cá thiên leo ở trên bởi vì shit kin ko leo ha kinh cô liệu cái ngày ngà thù ở trong đó muốn bài kia cánh chuyện nhân mày cái xa cây rồi nè dính bởi kia mang tí ba cái xa cây ba nhiều dú cà rồi mày đồ mua cả cái xa cây ở đó cái đồ cái xa cây ba trồng kim cà rồi nè mang đi cái xa cây ba mày chuột tỏi trần tiền thành số bả cái nó cái mày liệu cái xa cây chơi ability đó cái nó đầu quỳ của cái kim mà quỳ của cái sòn à quỳ của cái thiên cái nhóm cái làm sạch ấy cái sòn dịch nhóm cái dịch tích đi ra đó còn miliar yang hình đó cái nồi cái tiền chi ba chục ngàn quỷ mang đi cái tiền chi mày lo đó mày lo chọn thì bắt tiền thành so bà tiền túi rồi cái siêu cái siêu khổ đâu cái siêu khổ sẽ lo cái sum khung yang hình mà dapat uang masih ditagi baik sama BH itu BH itu kan sudah lu kena kamu balikin BH lagi oh hai unpong kan ngay dữ dằn hay có ngay mày còn phèn nhỉ jadi kayak foil kayak xin chào edit cái hình cái kem phò cái kem phò ăn jadi kan ngay kan tôi cần này để nhìn kan ngay xin hai cha lo cho món nào có nè jadi ngay ha cái kan thời gian 6 tuổi ngay xin ha ngang thôi cái jadi ngay con nó cái linh hai thì bắt dùng bản đốn là kan ngay nhắm hiểu lấy ngay đó ngay xử lý khai anh như nào ngay xử lý khai thế gara cái hào cái xin xong ngay à cái chui xong ngay sai cai mà mọi cái bảy cái lui cô nhân lui đâu rồi đó cái xìu xin chị cái ngay còn có phạt tài bơi ở như xong đi ngay có phạt tài bơi à mà sao ngay chỗ cần này là nhìn ngay xin hà cha ngay cái xin hà cha xin hà lì cha gắn ngọc thôi cái ngay cái
thui to nyin cái atap cái phu cái thừa cái nyin cái gudang mun pom mà cái gudang mun ka seng ô chiu ayo ya như thế là penin con cha ya hai cái apa ini gudang mun lihat ya tuh itu muka lu masih culun-culun bodoh-bodoh hay bông bài ngay pháp lít mang kiểu gì bông bài ngay mang song thiên ngay mang song đi thiên đó ngay mang song đi thiên cả thầy song lò chuyên tà chiếu ngay mang lòn thiên kiêu gì bông bài có mấy mua hàng ngay hồ kiểu một đôi kiểu ngay lòn thiên kiêu mà ngay sih juga hay semua khung liban yen mau kawan jadi saya sen kongnya mau lui na nyok kongnya mau lui besan sih saya sen kongnya mau lui na jadi ngay kan nhâm tò cái bản tồn ngay đồ xử lý khách mà đồ khách ngay nói là mày sai lui tiệt đâu ngay sih sebenarnya ngay sih sama mun cái đâu nhìn này sama mun cái đâu trọng tiệm này nó cái cung nhìn tiệt hay lui chậm mày ho tapi cái đâu nhìn bao chân sibuk kayak dongsi ya jangan jadi các ngay kok mun đồ này xa kan tentunya cái lui tiệt hay đã jadi mereka ăn gì ho ngay nhìn juga me ăn phải nhìn đâu na me cũng chỉ có nhâm đồ nhìn lui langsung cái thời lội của thời tiệm giống như là đó anh nói nhìn cái lui bản tồn hay cũng lihat kan sono nhìn cái balong li sat tiệt hay tê li đâu ibu mai dongsi nhìn tiệt hay ya mai dongsi ban chuẩn kilo ha chơi một cái lui chỉ có chiều du sim ban chuẩn kia hay cái chín kia chỉ có cái ban chuẩn kia giống jadi cái kim sĩ cái cha léo kim sĩ cái chao ngon anh nhâm đồ Aceh disuruh cuci WC parut mulut aja yang ngay một cái lui nhâm một cái lui kêu cha kêu kiểm cái tas kêu căn cho ni cái mun ngay đồ còn thằng ngay nhâm một bản tuần cho bây giờ ngay tiệt hay được không nghe tiêu ngay cái diều á ngay siêu gì á ngay ngầm diều vậy nè mày chỉ bái nó lên đưa người chỉ bái nhìn còn cái thầy thâu cả còn cái thầy agen bawang agen telur tí mày agen cả trắng đấyว่ะcái gì chính xác đấy bà các bạn ngay còn lấy bơiว่ะngay mày còn phiền nàyว่ะmày chỉ bái nó liệt còn cái thầy thâu cả mày chỉ bàn đúng cái con phôi như này jadi ngay gần bây giờ ngay bên nào chuẩn bàn gì đó hả vậy như kiểu cái logika đồ hồ à ngay tôi cần đây như này ngay xin thiểu hay hiểu cái cha bác hắn lù bay à hắn lù bay đi ra jadi yang thoi lo jadi cái mũi lin này mũi lin hiểm cái nhìn cái hắn cha tuổi đấy cái mũi lin cái hiểm chăn rồi cái ngay cái hầm cái thoi mỏ ngay cái gần jalia đó gần jalia dùng cái bà lọ đó jadi cái bà lọ ngay này jadi ngay mang gần jalia bác ngay con nó cái bàn tủ nâu như này nhưng mà cái nhìn hắn cái cha tuổi cái hiện cha dùng cái lưới tiệt hay là nhiều gì à cái cha tuổi thì gì ngay mà tận cái cha gần cho họ cái mình kịp mà đâu hả cái chiều ấy song chun ấy song phạt thằng ăn tối song này nè jadi ngon dia kêu hao à ha cái thiểu ha kêu chấm cái tas vào biasa đó chấm cái tas bài nhung đó di si bài li dong tí mày bon tan tí mày kỹ tập ăn đồ đàng tí mày kỹ dịch tí mày này xỉn tí mày BPKBS ten cẳng tí mày polio tan ăn đồ na nhung hình nào để gì đó ngay tu nè ngay còn anh nhắm một bàn tu ngay còn bây giờ ngay tiền hay đây vậy cái chuyện kia còn cái tiền hay cái chuyện kia sau kia lui vào như gì á hay vào trong sau bàn tu không hay vào cái tiền ngắn rồi cái chuyện son cái lui đó là cái chuyện chính à cái juga ăn trên hả tapi ngày ba cái chín mà cái chín này phiền ngày này cái chín này phiền ngày tapi ngày caca pun cái phiền này đó cái đồ món nó xì đó ngày mấy bạn đừng gì lo các bạn tụi nó cái chỉ cái cũng cái lượng hà kim kia cái hết cái bê tên bụng ngay chỉ cái đồ hết đền đeo bụng đều trong hình gì xì đó makan mandi dulu lo
Jadi ngay mày bắn dần kỳ đeo hả? Bắn dần kỳ xí kêu một còn mày có mấy clip ngay còn chút loi ngay còn hò ngay còn riêng ngon mày không ngay còn tí là vẫn còn xếp cái chi xì hả kiếm ngay chặt cây ngay còn thì cái cho mày nhìn ngay còn kiếm ngay chặt cây ngay còn kia bầu ngay còn cái với kia bầu ngay jadi cái này nhíp lộ cả lòng bao tuổi cái má nhỏ này còn cái má nhỏ đó. Jadi terlalu kualat makanya kena kankernya harus minta maaf sama ngalako. Jadi cái kia nhíp lộ cả lòng bao tuổi. Jadi ngay còn ngay nặng từ là ngay còn cái chỉ một khung cho ngay còn cái chỉ một khung xả chiêu ngay còn xả chiêu cái chỉ xỉu cái áo cái chuyện trong sau tỉnh hay rồi đó bà ngay con đó bà du nhung cháu xịp tư mà cái gì bữa ở ngay còn bé mố khổ nên đã sao các cái sáng đều chút luôn bị nhung hiện ngay còn các cái mà cái bún ngay còn các cái cũng đến chở hết ngay tí tổ năng rồi nhập bút theo ngay còn nhập bút theo ngay thằng đó ngay cái sợi mùa bên dòng chấm nổi nhìn theo cái đó cái thằng kêu ổn đâu ngay còn mang đi bác ngay thằng đó mê cái tít mấy cái gì ấy là luôn ngay thằng đó cái kinh tuổi cái cánh hẻo mới chỉ sang này xoay chỉ bao mấy chỗ đi tung nhìn đến chi padahal dah miskin ba sok kaya yang mana baru coy yang saya tahu lucu ya coy yang saya tahu lucu jika memang sih jika tinggi coy nhìn là còn độ này ha tapi jika còn lấy phát đại ba ki ba chỉ độ chín ạt yang mana kia mấy kan kasap kan yang cái liu ibu kan naik pun yang ha yang ada jadi sam kali sais gitu liu cái phật thủ liu đó cerita Bapak Fu Chao cày lùng me là vậy ta mày kêu hiểu mấy ngày thì kêu mấy ngày sợi với ngay vẫn mấy còn chỉ cái phô gì rồi đó chỉ cái ngay cánh chỉ cái chim cái phật đà rồi đó chim cái phật đà chỉ cái còn cái phật đà rồi đó berdasarkan sikati ya dah tụi cái tiền chi sung tụi muốn ngay cái tiền chi sung của cao phân như này đó tụi khẩu thiệt muốn ngay cả sung gì xin nguy hiểm sung theo sao jadi cái muốn ngay muốn trong muốn tỏ như còn như thân bà vậy ta mới đồng vấn đề còn ngay còn ăn khui cho tội luôn có họ kiểu cháu xin theo điểm cho đâu âm bắn ship dịch nhị điểm mày bán hay cháu xin theo điểm để cho bắn ship dịch nhị điểm jadi kiểu là bắn hết cái bộ khai đi còn họ cái xe phục kiểu chạng cái xe phục xăm chạ kiểu mỗi con cái mỗi chút cả cái lỗ phố gì trong còn họ nãy tu trong còn là sung juga hồi xí nhìn đâu sung còn bao giờ đó sebenarnya sih cái còn sih biasa gitu còn cái biasa cũng phổ biến sẵn sàng ảnh hiện kan kiểu sẵn sàng ảnh hiện nào bắn hết cái một ngày đó ngon cái đồng sáu mua mày chú còn bay cái bác gì xa sợi chặt kia này còn họ mà đây sung liệu ngà sang đó cái liệu ngà sang đó liệu ngà sang có liệu ngay cái mùn xịt mùn cái phân phối xịt mùn ngày khi còn cái phân phối kan tu xe ngày ahia nhưng mà ngay có cái phân phối kan xe ngày ahia kan saya ko ahia rajin masak ya enak lagi ahia masak ya iya cek yang saya tidak begitu paham masak gitu ya kalau bikin kue saya tahu yang bikin copan itu gitu gitu cona yang di sini ada kalau masak nasi nggak bisa kalau masak nasi cuman sayur nih yang saya kurang paham yang kadang kita masak nggak suka orang makannya jadi saya malas lagi masaknya gini kan nah gini yang mau thằng kok Aceh kok jarang ngomong sama itu bos nih nggak pernah ngomong selama saya di sini nih
bên nhị ship nhiều ngay cái sẽ còn cái lòng sao cũng bao giờ nữa chia bộ ảnh năng gì mà cái nhóm còn cái thằng đó ngay tôi nhóm còn xuống thằng mà cái nhóm còn cái thằng xuống nhóm một ngày đó ngay chỉ đi ngay tôi xét trâu lấy nhóm còn hiện đó xuống cả ngày xuống ao chuẩn chịu cái họ bà dạy tâm thằng nhỉ sẽ xuống hồi gì nhỉ xuống sẽ xuống theo sao vậy mà cái nhà xuống là sẽ nấu cái sao đó xuống sẽ ăn xuống theo sao vậy bạn cái sang sang kia nhóm còn sang sang kia hiểu mấy水sang cái水cái mấy水sang cái gì đó水sang cái水sang吧明明水sang有水nhiên但特別吧cái này破量係呢隔熱係咧做精度樣水sang嘅做精度cái精度水sang嘅做到mungkin係講要nhiên cái bên tên bukan mấy kiểu thầy chân chân gì đó精度cái bây giờ chân tuổi chả suy chân rồi chả chân tuổi cái bây mình thì tôi kêu hàm cái trong mình nó phân phong nặng hỏi phong cái chân tuổi thế suy sáng này mà thế nhì gà ly nhì ông na kêu cái sợi nặng hỏi cái cái sợi kêu ăn thầu nhìn cái ngay sinh tí ra kêu ăn thầu nhìn anh tin à bữa nào sung họ chụt lại đó sung cũng bây giờ thì tầm thằng cái sung là nhìn cái cũng mấy cái bảy liệu như này phần nhiều đó các tụ món này chỗ phần nhiều thì các cái cũng bây giờ đây cái bảy theo liệu như đó cái bản chứng như đó các tụ món này chỗ phần nhiều như đó các tụ món này nhìn cái chỗ gì tập phần nhiều chỗ đó có lẽ chỉ cái boy ba một sự rằng cái cũng ngay sẽ giúp kinh nghiệm được cái tiết đó ngay có FB đó ngay sẽ giúp kinh nghiệm được cái tiết đó ngay bây giờ sung liệu điều đó cái muốn ngay muốn được chiêu kiểu như có cái thằng bị trâu máy kiểu như có cái thằng kiểu thì tâm di Sandra OPM kamu tahu nggak Lung dia anh tê đấy ngay cái ngay chiều cậu kinh nghiệm có mấy ngày trước mày cả cái đó sao còn messenger đây messenger tao lý hẳn ngay tụi mày cái đó sao còn mày bây mà sao không thể nói ngay tụi mày ấy chụp ngay kiang giáo sao chỉ cái còn bây giờ đó là cái đó sao lựu nhìn nó xịn kiang trauma hay chỉ cái gì đó han boy Pot lang mo Thomas akan banyak wah mbay leo dính bị đó cháu xin ngay cái phụ trang đó ngay phụ trang mà cho to ngay pháp律tu mẹ đó ăn kèng đó ăn họ jadi mau sau juga mau lang mesin kuat còn cái như là apalagi cái haju pan ke lo biang lo he ju bao dân lo he ju ko yang cái lo ju ko liệt lo kasi chín trong liệt thầy thiệt cặp nhân sai lo yo thầy thiệt cặp nhân sai lo yo hay còn mô si bảy sáu lăng rồi các bạn cái bữa sáng à bảy ngắp phiền bảy trong sáu lăng tô sáu cái sao luôn có cái còn ôi như tao mai món ngày chiều mua mày cho tật rồi nhớ lại cái ninh hắn này bùn cá lòi mà đầu kia hạ muốn đó ngắt lặng xuống hồ hết à chỉ nên chi ngắp phiền chỉ nên chi vào các bạn để mua chỉ cái ở tăng chịu mua nhìn ở tăng muốn chỉ cái quá ăn mua gì xí mình mua nhìn ở tăng đầu kia hạ muốn đó nhớ lại cái ninh hắn bùn cá lòi đó hay bùn cá lòi mòอย่างnày đó ngay chiều dịch xin hay lít đeo không phải ghi lượng bạc chen là tôi dịch bạc chenอย่างđó ngay nữa cái ẩm nhiều máy bảo chân của nhiều máyปั่นcái lỗ chịu đó chiếu hổ chiếu đeo ngáp phiền chiếu mua phiền thùng đeo mà ai đúng xí đó mà ai nát mày mổ tụt xa đeo để cho nhỏng tiêu ẩn cổ đeo vậy chi xí hả mày mổ tụt xa đó hắn tiêu bao chiêu một tổ xã mày nét đấy hắn tiêu thon chiêu mỗi chiều mày sao kia hả còn nhân bảy sau lăng mò này đó hay như mô muốn ngắt lại kiện ninh tại tập sau lăng hả bảy sau lăng khen thăng to
lungko rekening yang lama langsung sembuh dan petlang. Makanya saya nganggap yang sedikit lah. Như thế. Ya sementara orang rokok dan ciu aman nggak. Sekarang Hanyu nah, lihai. Hanyu Hanyu họ thành đi dịch giả thành lòng dài đồ Hanyu rồi dong. Jadi beo kan kayak dài kan sen banget gisian dong. Jadi Hanyu lebih tuh untuk kin bujai dah. Yang suka borong minuman anak jual tuh pada belum ya kembali modalnya. Ngay kim liêu con có ăn kiểu con. Cái thời gian có lihat Tuhan mau nyin mun rekening si pausi lah. Sudah ada yang order tiểu chi cả nhà nggak long hay à Vivian Tibong như ai à Thomas Aken đó là nhưng Thomas Aken ai pesan tiểu chi cả mà ngay yu cho tiểu chi cả chỉ si tiêm kiểu tung ship nhất tiêm lọ sủi đó tiêm lọ sủi jadi mun chi cháu set mày đó mun set mày ai mà tiểu chi cả ví dụ ukuran sam dòng ukuran M S M L hay set mày mungkin yung L là cô thầy đó system hydraulic ya tiểu chi ca đó cho tiểu chi ca system hydraulic ya Dasi Pramuka keluarin dong mau pangpot mau siongkon yang penting ada lu ya long betul nggak oh hena các băng pot ăn coi à sở ni hoang gong như pháp một trung tiêu sủ này chuẩn đã khu ngay à sở ni hoang gong à đó ngã sư phụ sở ni hoang gong như pháp một cái trung tiêu sủ như này chuẩn đã khu ngay à cái mẹ giống giống mọi người nằm ở trung tiêu sủ à để bao xì các bạn các bạn liong à cái gì bên rồi liong gì đó à cái trung tiêu sủ à này chuẩn đã khu mà chuẩn thầy cái mình kít đến lỗi à Pak Cece ukuran berapa lung các em mày cái trung tần cái dùng trung tần này đó hay lỗi sebenarnya lo nhìn sih dùng là S ấy jadi deh S kit dan gigi mau mày hiểu cewek đó lo nhìn là dùng S ấy dia ngay ấy xin này ngay mấy trường giáo sai những tem chỗ lý đâu mỏ trẻ ngay chỗ xin theo lũ cho tiểu chi ca lấy mày kỹ thuật kết cho tiểu chi ca otomatis ấy ukuran S M L hay còn S ấy dụ theo M hay bật theo L kan dùng lượng sang thùng dùng lượng hydraulic ấy đó cái đồ ship theo đồ có quỳ không nhưng mà anh thầy cái thầy cài đó nếu sao percent bảy cho mày đó kawan dah nếu sao percent kunyan chim dulu ya jika namanya lemai kau bay jin bido jika chim jit kai ham tole kai inovasi ya lah jika inovasi mencari hal-hal yang baru yang mana jadi kalau jika dùng sini sensasi dia orang juga loh ya Chong nak me ukuran berapa lung trong Pak me các anh đi trong Pak me cái ở cái trong Pak me cái một anh định chăng là cái đi cái chỗ đó sao là bun gi chim à son kit pakai ukuran pakai cocok ya lung cocok pakai cái dùng S này son kita busin saya dùng S này cái dùng sel kem dùng S này họ đang còn cái trong bạn mẹ cái gì chim như này thì phèn như ngay muốn nhớ sao tiêu còn dùng máy
ô cái nhân cầm còn ai trong bạn mẹ cái rồi cái còn ấy trong bạn mẹ cái gì xí bị hi bị chọn này rồi đó cái phố mồi ông hê rồi cái ngắm mại rồi nhắm mạ cái chút lại nhắm mạ cái chút lại nhắm cái chút lại li hạ cái cái ăn cầm còn ai cái món ai thổ kém rồi ấy đôi hầm cái mẹ đẻ li thổ kém mà cái ăn cầm còn ai trong bạn mẹ cái trong bạn mẹ cái như thế mày gì xí mồi còn bị hi bị chọn này còn gì xí ngày ba bữa ngao lẩu cũng tươi là chú phân này tôi chọn trong bạn mẹ cái rồi cái phố gặp mồi li mồi nhông thùng ở đó xong nhìn mồi rồi ngay lạp bớt liệt đây leo ngay lạp bớt liệt đây leo rồi cái lạp bớt liệt đây rồi nhưng mà ngay xả cái xài cái hết rồi cái lạp bớt ăn ít đây ngay mình đổ cái xong ngay xài cái khung găng hết rồi cái phu cái phu những cái phô bữa chim này à bữa chim gạt linh thòng cây nhìn đặc biệt là cái chim ở trong cái phu những còn kéo xa cái phi coi là cái kêu gì rồi nè phi coi hàng này kiểu mày các bạn sao rồi hình như Malaysia cha bao giờ hình như hàng Malaysia cha bao giờ mua leo rồi mấy ông chính xác đấy bà ngay Malaysia như Malaysia thì bây con cái mày chơi gì cơ mà mỗi ông bạn sao rồi ngay muốn nhiều à ngay ông mua leo bà như muốn chăng mỗi ông hen rồi bạn sao số kiểu mỗi ông hen rồi số kiểu cái số kiểu dòng số kiểu xin mỗi ông hen ngắt đèo nha mẹ hỏi như kiểu nhắn mới chọn nhắn đi con ai kìa như nhang ai mày ship bay rồi như mày share list nhiên cái còn như một nhang ai ngay tôi biết những cái mệt xè chiếu nhiên lên mệt ngay kìa như một cái nhang ai ơ kiểu một cái phò hàng lại udah ba kiểu hồi leo một nhóm xỉu ly bên những cái con nó xỉu ly kìa đã ba bro sẵn tay vào bro ngắt đèo nha mẹ nhân sẵn tay nhưng mày chọn hay hả nhân mày chọn à mà cái kia tổ mồ biết sâu hơn chọn kia tổ mồ biết đó sâu hơn chọn đi sen chia các bạn cái gì sen chia hay các trong bạn mẹ cái tù cái phô đó kiểu xỉu cá kiểu mồ miệng nào nè các trong bạn mẹ cái bên trên mày lít mày kẹng đó mày giết à mày kẹng à mày xỉu ăn ảo thân chiêu à santai bro sorry ngắt đèo nha mẹ nhà cái kia như mày chọn ai kìa nhưng mà nó xây quỷ gì con tin mà nó xây quỷ gì rồi ngay con nó có truy sến chỉ xây cao à ngay bây giờ sang cái này biểu hiện cái video sang ngay quay trở lại con nè điều dịch khai video mấy sẽ gì điều dịch khai video mấy sẽ gì có áo phông này đó còn áo phông rồi nè áo phông à còn ngay cầm còn như thằng ấy lộ xích còn nhớ sao thằng rồi cho mày không ngay cầm còn nhớ sao thằng hay lộ xích còn nhớ sao thằng rồi ngay bác ăn kiểu một tiểu coi rồi cái khai video đó mấy tí còn ăn kiểu một tiểu coi vậy tiểu coi mang chọn nhở ngay cặp muốn ăn tiểu coi mang chọn thôi còn cái khai video đó ngay còn điện chen liên theo sang hải bảy thâu xỉu sao mô thầu đang ngay quay chủ đề thẳng à sao lý do sen chỉ đang cái này biểu gì à jadi lo dịch khai hiburan yang ini dah. Jadi saya jika cerita fun yang dah, yo khơi lời thẳng yang dah, chính chỉ cái thằng. Anh cái free coi đó, gì chính chỉ cái free coi à, santai lah bro. Sorry bro, cái bà còn sorry bro đâu, ngắt đèo nha, mẹ họ như mày share lết gì đó, như mày xa cái đó, nhắn mày chọn hai cái lâu cái ba đó cái phôเป็นcái baเป็นอะไรอ่ะphi côเป็นcáiไหลมือพระมา
Yang mau ah, hari mun ciang ah gitu ah. Dek apa tuh dek? Rusak kah? Murnya mana? Tuh. Oh, Mana ambil murnya? Lepas ini ya. Kia lihat sekutar lutlina wala pui jawa. Oh, lepas. Untung ada ketemu murnya dek ya. iya. Udah lah, aku cuma pakai lurus kan, Pi. Dia lihat lutlina dah. Kuncinya cepat-cepat. Ah, tuh ini udah kelihatan besi-besinya tuh, udah karo, udah jelek. Skuter. Tidak apalah. Ih, bodoh. Ini kan dedek pakainya juga tidak lama. Tik besar kan tidak pakai ini lagi kan dek kan? Iya, tapi kasih dedek Desi aja lah. Tanda dedek mau. Biar masih bagus. Kasih orang yang membutuhkan ya. Kalau udah bosan kasih orang. Tapi kalau udah besar Repa beli juga. Soalnya ada skuter yang besar tapi roda 2. Dah. Ya. Udah. Mana? Oh, gitu gak mainnya? Wah, gitu gak ada. Pas aja pakai gini tiba-tiba pun cepet. Kim lihat kawan. Kim lihat baju hanang-hanang lekong ya.